Ai có mà ngờ một công tố viên tưởng chừng là tử tế kia là chỉ là màng bọc của một tên sát nhân máu lạnh. Hắn ta xiên người không sợ quả báo, cứ gặp ai là xiên người đó, và đó chính là sở thích quái đản của hắn ta. Tên của hắn là Jang Hyung Min. Vào 13 năm trước, vì để thỏa mãn sở thích thú tính của mình, hắn đã rủ bạn gái là nữ sinh trung học tới một cánh đồng hoang vu. Cứ tưởng sẽ có một khung cảnh lãng mạn như bao bộ ngôn lù thì bất ngờ hắn lại thẳng tay vung dao lấy đi tuổi thanh xuân tươi đẹp của cô ấy. Hắn điên cuồng đâm liên tục vào người cô gái xấu số. Trong lúc làm việc tàn nhẫn đó thì đã có 2 nữ sinh khác đã quan sát thấy tình huống này. Còn chưa thể hoàn hồn chuyện chớp mắt thì bất ngờ điện thoại nữ sinh Yeol đổ chuông. Nhờ đó mà tên sát nhân máu lạnh kia đã nhận ra có người theo dõi hắn. Chỉ vài giây sau hắn đã tìm thấy nữ sinh Yeol. Còn nữ sinh kia thì may mắn trốn được. Diễn biến tiếp theo còn tà ma ngoại đạo hơn cả. Do cô gái kia đã trông thấy hắn gây án, thế nên tên Kyung Min bắt cô phải xử lý người bạn kia. Nếu không làm theo thì hắn sẽ cho cô lên bảng điểm số để bịt đầu mối. Dù cảm thấy tội lỗi tày trời nhưng để giữ mạng quành của mình thì Yeol đau lòng miễn cưỡng làm theo. Và có lẽ từ giây phút đó cô đã là đồng phạm của hắn. Cho nên Jang Hyung Min bị xích thì cô cũng sẽ vạ lây theo, và hắn lấy đó là lý do để uy hiếp cô bé. Rất nhanh nơi này đã trở thành hiện trường vụ án. Nạn nhân là nữ sinh trung học bị sát hại trên đường đi học về. Vì không có manh mối hay nhân chứng nào nên phía cảnh sát vẫn chưa thể xác định được hung thủ. Vào buổi tối hôm đó ở hiện trường, nam chính Tae Suk là cảnh sát phát hiện một nữ sinh. Khi bị phát hiện, nữ sinh ấy đã hốt hoảng mà bỏ chạy. Và cô gái ấy chính là Yeol. Anh muốn con bé dừng lại ngay trước khi mọi việc tồi tệ hơn. Yeol lại hoảng sợ nhảy xuống dưới. Thấy vậy nam chính cũng đành dùng hết sức bình sinh nhảy xuống dưới mặt biển. Dù có lạnh lẽo sâu thẳm nhưng anh vẫn quyết cứu bằng được cô bé. Khi cứu Yeol thì nam chính ngỡ ngàng, phát hiện trong ba lô rơi ra một con dao. Vì hung khí trên người một cô bé nên khiến anh nghĩ cô gái này chắc hẳn là hung thủ. Nghe những lời đó, cô bé hai hàng lệ rơi dài xuống. Yeol đã chia sẻ cô biết hung thủ là ai, nhưng nếu nói ra thì tên đó đã hăm dọa và bảo rằng sẽ trừ khử cô khỏi cõi đời này. Sau đó cô bé cũng quyết tường thuật lại hoàn toàn hiện trường mà cô nhìn thấy được cho Hyung Min gây án biết. Nghe lời cô nói, nam chính liền muốn biết tên đó là tên khốn nào. Nếu cô nói ra thì anh đây sẽ cho hắn một chiếc lắc tay hình số 8 ngay. Anh cũng hứa khi cô nói ra anh sẽ giữ bí mật thân thể nhân chứng. Nhờ lời này cũng khiến Yeol tin tưởng vào anh cảnh sát này, quyết sẽ đứng ra làm nhân chứng, nhưng không được để tên Jang Hyung Min phát hiện. Nhưng xã hội thời nào cũng vậy, tên khốn máu lạnh đó còn có một người cha giàu có để chống lưng cho hành động tội lỗi của hắn ta. Cảnh sát trưởng cũng đã nhận hối lộ từ bố của tên khốn Hyung Min. Nhờ điều đó mà hắn đã phát hiện ra cô gái hôm trước đã đến đồn để khai báo mình. Yeol thấy hình ảnh hắn ta bước vào thì hoảng sợ tột cùng. Cô không hiểu sao Tae Suk lại lừa dối mình. Ngay ngày hôm sau, Yeol đã bị hắn tìm đến nhà để sát hại. Người mẹ Yeol vì con gái mình nên đã lao ra chạy tới can ngăn, nhưng thằng cờ hó này không khoan nhượng mà dùng vũ khí sắc bén đâm tới tấp về phía người mẹ. Dù sức cùng, lực cạn nhưng bà vẫn nhất quyết cầm chân hắn để cho cô con gái bé nhỏ bỏ chạy. Ngờ đâu Yeol bỏ chạy được ra ngoài thì không may lại bị một chiếc xe hơi lao phăng phăng tới, và mọi người cho rằng Yeol đã mất mạng kể từ vụ tai nạn đó. Vụ án nữ sinh cứ vậy được khép tới tận 13 năm. Ở thực tại, nam chính Tae Suk là một cảnh sát cừ khôi, người luôn coi trọng việc phá án hơn tất cả mọi thứ. Tae Suk sẵn sàng vi phạm nguyên tắc điều tra để có thể còng số 8 hết những kẻ xấu xa ngoài xã hội đầy cám dỗ. Dù vậy, lỗi lầm của anh đã gây ra ở trong quá khứ thì mãi mãi không thể xóa mờ và thành một vết sẹo rằm trong tim. Vì anh quá đam mê với công việc mà cuộc hôn nhân của Tae Suk đang trên bờ vực sụp đổ. Người vợ muốn ly hôn với anh vì anh không những không quan tâm đến cô mà còn thường xuyên ít trở về căn nhà nhỏ của mình. Cứ thế tình cảm vợ chồng trở nên phai nhạt dần. Còn tên sát nhân Hyung Min nhờ quyền lực của người bố chống lưng nên giờ đây hắn còn trở thành công tố viên tử tế. Nhưng việc sát hại những người vô tội đã trở thành một sở thích quái thú và ngấm sâu vào con người của hắn ta. Giờ không sát hại nữa thì không chịu nổi đâu, nên lần này hắn đã bắt cóc vợ của một anh cảnh sát. Không thấy người vợ ở nhà, anh chồng đã bế con tới đồn báo án. Ở hiện trường, Tae Suk phát hiện một khẩu súng đồ chơi, nhưng em bé kia chưa đầy 1 tuổi nên ắt hẳn đây là đồ chơi của đứa trẻ khác. Sau đó không lâu thì họ cũng đã tìm được chủ nhân của nó. Trước khi người vợ bị bắt cóc, gia đình cậu nhóc này đã gửi người vợ trong con hộ. Sau khi hỏi chuyện em bé kia được một hồi thì được biết đã có một kẻ lạ mặt uy hiếp người vợ và bắt đi. Lúc này không tố Jang Hyung Min từ đâu thỏ mặt tới, thấy vậy em bé liền chỉ tay điểm mặt vào tên khốn đó. Nam chính cũng hiểu đi vấn đề nên lo sợ tên này lại làm hại đến đứa trẻ. Thế nên nam chính vội vã đổi sang chủ đề khác. Tuy vậy, tên Hyung Min giờ đây đã nằm trong diện tình nghi hàng đầu. Để tiến hành công tác điều tra, nam chính đã lén đi theo dõi Hyung Min, nhưng hắn cũng không phải là trấn bé đủ, chỉ qua vài thao tác đã dễ dàng cắt đuôi cảnh sát. Khi bắt cóc người vợ, hắn đã xách cô ấy như con lợn chuẩn bị chọc tiết, rồi còn điên dại nhổ răng con mồi của mình. Người vợ thì chỉ có thể gào thét trong vô vọng, tiếng la thất thanh anh cũng không ai có thể nghe mà thấu được. Còn tên khốn này khi thấy cảnh tượng đó thì cười như được mùa. Mà phía cảnh sát sau khi điều tra về Hyung Min, họ không ngờ hắn lại là một tên sát nhân hàng loạt. Dưới cái mác công tố trong 1 năm hắn đã bắt cóc 6 cô gái, cho đến nay cảnh sát mới tìm được 4 người. Đáng sợ hầu hết họ đều bị nhổ hết răng, còn ngón tay thì bị chặt một cách dã man. Quả nhiên tên này man dợ không còn từ gì miêu tả nổi, tất cả thi thể đều bị hắn ném ở mép biển. Liên kết lại tất cả manh mối và suy đoán một hồi, nam chính kết luận rất có thể hắn giấu thi thể trong thuyền. Gần gây án xong thì ném xác xuống biển,
nên khả năng người vợ đang bị hắn giam giữ trong thuyền ở bãi biển nào đó. Vì thế họ muốn liên lạc với cảnh sát biển xem liệu tên Hyung Min có sở hữu chiếc thuyền nào không. Nhưng nam chính đã ngăn lại ngay, vì khi làm như thế, cảnh sát biển sẽ liên lạc với viện kiểm sát. Khi đó tên công tố Hyung Min sẽ nhận ra họ đang điều tra mình. Nhưng lúc này sau khi nô đùa chán chê với con mồi thì tên Hyung Min đã nhốt người vợ vào lò. Cứ như vậy hắn máu lạnh không có tình người rồi chỉnh độ xuống âm 40. Không muốn để thời gian chậm trễ thêm, nam chính đã tìm đến một anh hacker có số má lúc bấy giờ, gửi cho đồng chí vài đồng uống cà phê cà pháo. Dù biết điều này vi phạm nguyên tắc điều tra, nhưng Tê Súc mặc kệ và nhờ đồng chí hack vào trang web của sở cảnh sát điều tra về nơi phát hiện các nạn nhân bị tên Hyung Min hại. Nhờ vào tài năng siêu phàm của anh hacker, rất nhanh họ đã tìm ra chiếc thuyền ở gần cạnh vùng biển đó. Ai có mà dè khi hai người tìm đến nơi thì người vợ đã đông cứng toàn tập. Điều đó khiến Tê Súc vô cùng khó chịu và bất lực. Lúc này cậu em muốn gọi cho đội điều tra, nhưng Tê Súc đã ngăn lại ngay. Vì khi làm thế anh sẽ không bắt được hung thủ thật sự. Dù vậy anh đã có kế hoạch để xích hắn lại. Sau đó nam chính đã trang bị một outfit mới rồi trực tiếp innova vào thằng Hyung Min. Nếu như Tony thắng cậu sẽ được 10.000 đô la, còn không thì cũng chẳng mất cái gì, đúng thế không? Sau đó thông qua cuộc trò chuyện của cảnh sát, hắn đã nhận ra ý đồ của nam chính, rằng Tê Súc lấy máu của mình để ngụy tạo chứng cứ, lo sợ phải công tác ở câu lạc bộ Juventus, nên Hyung Min sợ thụt cả tim rồi đến con thuyền dùng đèn soi và xóa bỏ những vết máu mà nam chính đã mưu mô bôi vào trước bàn. Bà giục đối phương mau chóng đưa hợp đồng lao động cho mình. Vậy là bộ mặt thật của tên sát nhân đã bị phanh phui hoàn toàn trong đoạn ghi hình. Thấy tình hình lúc này là bất thình lình, tên Hyung Min liền ra sức bỏ chạy. Sau khi đuổi nhau vác 2 cân mồ hôi thì tên Hyung Min đã bắt đầu lao vào đi vài đường quyền. Tuy vậy cũng không phải đối thủ của cảnh sát cừ khôi Tê Súc. Khi thi chuyển với nhau vài đường cơ bản thì thằng Hyung Min đã bị lột ra khỏi cầu thang. Đến nước này hắn ta ngàn lần yếu đuối, cầu xin cảnh sát Tê Súc cứu mạng chóa của mình. Còn nam chính thì cũng không muốn phải tử tế với kẻ bất lương. Anh cho rằng chính mày đã hại nữ sinh Yeol trong quá khứ. Mặc cho đồng chí có phủ nhận đến đâu thì Tê Súc cũng làm ngơ mà để hắn cận lực buông tay rơi xuống dưới. Và đó cũng coi như đây là sự trả thù hoàn hảo dành cho cô gái xấu số Yeol. 13 năm qua anh làm cảnh sát, mục đích chính cũng chỉ để truy đuổi và xích khốn Kang Hyung Min này. Tên sát nhân sau đó đã được phát hiện và vác tới bệnh viện, khả năng cao từ giờ hắn ta sẽ phải trả giá và trở thành thực vật. Anh cảnh sát kéo tới hiện trường, thấy người vợ thành ra như vậy, anh chồng lòng đau như cắt nước mắt đầm đìa, không ngờ phải gặp lại nhau ở tình cảnh thương tâm như thế. Vào lúc này chuyện nhận hối lộ từ cha của hắn sẽ bị lộ ra, nên các vị cảnh sát bẩn muốn nam chính gánh tội. Ở trên đồn cảnh sát, đội trưởng Nanh Trắng đã chất vấn nam chính. Được biết Nanh Trắng là một cảnh sát xấu xa. 13 năm trước chính hắn ta đã nhận tiền lót tay từ phía của tên sát nhân Hyung Min. Lúc này anh ta cho rằng nam chính có thù hận với tên sát nhân và Tê Súc đã có âm mưu hại người khác từ trước. Ôi thật bất ngờ, không những nam chính không phủ nhận mà còn thừa nhận tất cả những chiêu trò vi phạm nguyên tắc điều tra, và tất cả những điều đó là nhằm để xích tên máu lạnh Hyung Min lại. Anh khẳng định sẽ chịu tất cả tội lỗi mình gây ra, nếu không sẽ ẩy chỉa suốt đời. Thấy thế Nanh Trắng không khỏi bất ngờ. Sau đó cảnh quay được quay trở lại về quá khứ ở một khoảng thời gian nào đó. Lúc này nam chính tìm đến tên sát nhân chất vấn nhưng đội trưởng Nanh Trắng đã cản trở. Anh ta cho rằng nếu muốn bắt tên khốn đó lại thì cậu hãy đưa nhân chứng tới đồn đi. Không còn cách nào khác, nam chính đã dẫn Yeol tới. Anh ngờ đây chỉ là cái bẫy của đội trưởng Nanh Trắng, mục đích để cho tên khốn kia nhận ra ai là người tới làm nhân chứng. Ở hiện tại nam chính trở về ngôi nhà thân yêu và cho vợ biết khả năng cao anh sẽ phải ngồi tù nếu như tên khốn sát nhân kia ngủng củ tỏi. Nhưng người vợ đã an ủi và hứa sẽ bào chữa cho anh vì cô chính là một luật sư chân chính. Cứ ngỡ nam chính sẽ phải gia nhập biệt đội áo sọc Juventus. Ai ngờ hôm sau tổng cục trưởng tổng cục cảnh sát đã tìm đến sở để đặc quyền của viện kiểm sát tiếp tục được duy trì. Họ đã giao lại vụ án Hyung Min này cho sở cảnh sát, nhưng sở cảnh sát thì đã không hạ lệnh bắt giữ, hơn nữa không tiến hành điều tra. Chỉ duy nam chính là người điều tra đơn độc, lo sợ hình ảnh xấu này phát tán lên công chúng. Để tránh trường hợp đó xảy ra, họ đã tung hô nam chính lên làm người hùng. Vì đã liều mình bắt tên sát nhân giả dạng công tố viên, nam chính muốn từ chối quả kèo thơm này vì không có bữa ăn nào là miễn phí và anh chỉ muốn nghỉ việc tĩnh tâm bên người vợ đẹp. Nhưng nếu anh không làm theo, hai cậu cấp dưới của anh sẽ gặp họa khi đã tiếp tay ngụy tạo chứng cứ cùng anh. Không còn cách nào khác, nam chính đành tiếp tục quay về trốn triều đình trước mặt toàn thể mọi người và phóng viên. Tê Súc đã vạch trần tội ác của tên sát nhân đầy tội lỗi, thậm chí họ còn thành lập một nhóm tên là SNS, một nhóm chuyên xử lý các vụ án sát hại người hàng loạt. Hôm sau một vụ án mạng đã được xảy ra, nạn nhân là một cặp vợ chồng trung niên, đi kèm theo là một cậu vàng xấu số, nhưng lại không thấy hung khí gây án đáng ngờ. Người báo án lại chính là con gái của họ, cô ta là nhà báo Eun Sanje. Tuy nhiên sau khi gọi Sanje lên đồn lấy lời khai, nam chính nhận ra biểu cảm cô ta vô cùng kỳ lạ, dù ba mẹ đã từ giã cõi đời, nhưng Sunje lại chẳng chút buồn bã. Hơn nữa thời điểm xảy ra vụ án cô ta là người duy nhất ở trong nhà, nên nam chính nghi ngờ nhà báo Sanje là hung thủ. Biết bản thân đang bị nghi ngờ, nữ chính còn thách thức nam chính dùng lắc bạc hình số 8 để đeo cho cô. Điều đó càng làm anh nghi ngờ nhân sinh hơn. Tuy vậy thì họ lại không có chứng cứ để xích cô ta. Lúc này nhóm SNS đã được thành lập, thành viên gồm có nam chính và hai cậu đàn em đã giúp anh ngụy tạo chứng cứ. Bên cạnh đó anh hacker đã bị bế về đồn vì cái tội hack vào trang web của cảnh sát biển. Biết tin nam chính đã tới nhận lỗi thay cho cậu ấy,
Nhờ đặc quyền là anh hùng Hàn Quốc nên nam chính đã dễ dàng giúp cậu hacker ban trẻ tuổi thoát tội. Anh hacker ngỏ ý xin vào đội SNS, nhưng tiếc Tae Suk đã bỏ ngơ đồng chí đầy nhiệt huyết này. Cùng lúc đó vì biết anh chồng đã được thăng chức nên người vợ vô cùng nổi giận. Rõ ràng anh bảo sẽ nghỉ làm cảnh sát kia, mà thậm chí cô còn dối bản thân đang ngoại tình. Khẳng định bọn họ đã ly hôn từ giây phút này, có lẽ người vợ đang muốn làm Tae Suk bấn loạn. Lúc này bọn họ nghi ngờ hung khí gây án của vụ án cặp vợ chồng, đó là một chiếc búa sắt. Lúc này Tae Suk nghi ngờ hung thủ đã giấu áo và hung khí gây án vào bụng con chó, nên anh muốn đồng nghiệp khám nghiệm tử thi, nhưng rồi anh nhận ra thi thể con chó đã bị hỏa táng. Vì hôm trước nam chính đã tới nhà nữ chính điều tra và đã bất ngờ trông thấy hũ đựng cho cốt của con chó. Vì vậy anh trực tiếp tìm đến nhà cô ta rồi nhanh tay lấy lọ hũ đó. Đúng lúc nhà báo Sun Jae trở về, thấy thế nam chính không dài dòng và cõng luôn cái hũ đó rời đi. Nhưng Sun Jae cũng không phải dạng vừa, cô đuổi theo và lấy kèm theo một con dao để xin tí tiếc của anh. Tình hình đã trở nên căng còn hơn dây đàn, dao sát bên bụng nhưng nam chính chẳng chút sợ sệt mà đã đổ hết hũ cho cốt ra. Thứ rơi ra đã khiến anh đứng hình mất 3 giây, anh bỗng chốc hạn hán lời. Tae Suk uy hiếp ngược lại đối phương, vì chất thể rơi ra đó chính là tên của Yeol-gun. Nữ sinh đã chứng kiến tên khốn bất nhân sát hại người 13 năm về trước. Lúc này nam chính muốn biết Yeol-gun còn sống không và bây giờ cô ta đang ở đâu. Nhưng bất ngờ nữ chính nói rằng cô chính là nữ sinh Yeol-gun, rõ ràng có điều ma quỷ gì đó ở đây. Hóa ra ở trong quá khứ sau khi bị tông trúng Yeol-gun chưa hề mất mạng, nhưng phải đi phẫu thuật lại khuôn mặt, hiện tại thì cô ta lại không nhớ gì chuyện quá khứ. Nam chính biết vậy thì không khỏi ngớ người. Tuy nhiên Tae Suk vẫn có chút hoài nghi nên đã xin nhẹ vài cọng tóc của cô nhà báo và muốn đồng nghiệp làm xét nghiệm DNA. Ở phía cạnh khác, có 2 cảnh sát nhận được một lời báo án. Khi đến nơi phát hiện một thi thể đang dựa cột nằm la liệt trên nền đất lạnh. Đột nhiên thanh niên này rút hàng nóng ra, cứ thế chỉ với 2 phát đạn thì khiến 2 viên cảnh sát xấu số đã mất mạng. Rõ ràng đây là một cái bẫy để lừa cớm, rất nhanh nơi này đã trở thành hiện trường vụ án. Thông qua vỏ đạn, nam chính nhận ra hung thủ là người trong quân đội. Hắn chính là người gọi tới báo án để dụ dỗ 2 anh cảnh sát tới đường hầm. Tae Suk cũng nhận ra nếu như tên này chưa đạt được mục đích thì hắn sẽ liên tục ám sát người của quân triều đình. Vậy rốt cuộc mục đích của tên hung thủ này là gì? Vì biết hung thủ đang nhắm vào quân triều đình nên nam chính đề nghị trang bị áo chống đạn cho tất cả các đồng chí, nhưng lại nhận được sự từ chối từ cấp trên. Thế là nam chính đã dùng hết tiền quỹ mua cho mỗi thành viên SNS một cái áo chống đạn. Đúng lúc đồng nghiệp mang tới cho anh kết quả DNA, được biết nhà báo Sun Jae chính là con nuôi của cặp vợ chồng bị sát hại. Điều này đã khiến anh tin cô là nữ sinh Yeol-gun. Ống kính được hướng trở về 13 năm trước, ngoài Yeol-gun là người chứng kiến tên khốn kia gây án, còn có cô bạn Tae Hee hay, cũng chính là em ruột của nam chính. Dù đã hứa giữ bí mật chuyện này nhưng lo sợ tên Kyung Min tìm tới bản thân, nên Tae Hee đã liều mình tới báo án với cảnh sát, thậm chí còn ngỏ ý làm nhân chứng. Phía nữ chính vì quá tò mò về quá khứ, cô đã đến hỏi cảnh sát Nanh Trắng, thắc mắc muốn biết ai đã sát hại mẹ nữ sinh Yeol-gun. Tên Nanh Trắng cũng chia sẻ rằng hung thủ là một người đàn ông tên Song Man-su, mà ông ta lại ngoại ở câu lạc bộ Juventus. Nghe vậy Sun Jae cũng đã có kế hoạch trong đầu, cô đi gặp ông ta và đã bỏ độc rắn vào đĩa thức ăn của ông ấy, khiến cho Man-su say sẩm lịm tại chỗ, chưa dừng lại luôn ở đó. Sun Jae đã tới chất vấn ông ta, cô ta bóc mẽ thân phận và thắc mắc tại sao mày lại sát hại mẹ tao. Nếu như không trả lời, nọc độc sẽ khiến ông ta đăng xuất trong 10 phút nữa. Vì thế ông ta đã phải khai ngay là tên Hyung Min. Nhận được câu trả lời cô liền tiêm thuốc giải cho ông ta. Ở bên này một cô cảnh sát đang đi làm nhiệm vụ thì đột nhiên một thanh niên lăng ba vi bộ đi tới gần, cứ thế cho cô ấy ăn kẹo đồng rồi trở về với đất mẹ. Sự kiện này rất nhanh quân triều đình đã kéo tới hiện trường, họ nghi ngờ hung thủ chính là kẻ đã hạ sát 2 anh cảnh sát lần trước. Còn chưa định hình ra điều gì thì một anh cảnh sát nữa đã bị găm thẳng một viên đạn vào người. Cứ thế từng người bị từng viên đạn bắn chuẩn xác vào họ. Một tổ đội cảnh sát đông đảo giờ cũng chỉ còn le hoe vài móng. Tình hình đã trở nên căng thẳng hóa. Hung thủ đang ẩn thân truy tìm thuật trên sân thượng, bị lộ vị trí đồng chí vội vã đóng súng, rồi nhanh chóng phi mô tô bỏ chạy. Khi rời đi hắn ta không ngần ngại cởi bỏ kính của mũ ra để cho nam chính chiêm ngưỡng đôi mắt đầy căm phẫn của hắn. Quyết không chịu thua, anh nhanh nhẹn nhảy qua xe lít bên đường đuổi theo. Cứ vậy một cuộc rượt đuổi quá nhanh quá nguy hiểm trên con phố vắng vẻ. Đang đạt tốc độ cao thì có một chiếc bán tải bất ngờ xuất hiện làm Tae Suk phải ngã ngựa, mà cục tức nhìn tên kia rời đi. Sau vụ việc thảm khốc ngày hôm đó, hàng chục cảnh sát đã phải hy sinh anh dũng. Thông qua vỏ đạn hung thủ sử dụng, lần này họ nhận ra đó là khẩu M17 thuộc quân đội Mỹ. Vì thế nam chính muốn anh hacker họ Ban truy cập vào web quân đội Mỹ. Ban đầu anh ta còn ra rẻ từ chối vì động vào quốc gia, bỏ tù như chơi. Nhưng khi nam chính nói sẽ cho anh vào đội SNS thì con vợ này liền thay đổi 360 độ cung kính không bằng tuân lệnh. Ngay sau khi tìm ra vị trí, nam chính và cậu em đã tìm tới doanh trại quân đội Mỹ. Nếu muốn vào trong thì cần phải có công văn. Nam chính nghĩ ra một kế hoạch. Anh tông thẳng đít xe một anh quân nhân, rồi để cậu em Jong Eun giả vờ trộm đồ trong xe đối phương rồi làm khùng làm điên với tên lính. Còn Tae Suk liền thông báo cho anh em quân đội. Thế là 2 anh em đã bị xích vào song sắt. Họ đã thành công đi vào doanh trại mà không phải cần đến công văn. Do có hào quang nhân vật chính nên Tae Suk dễ dàng được thả ra. Sau đó họ muốn anh giải thích lý do tông vào xe quân đội Mỹ. Nếu không trả lời được họ sẽ yêu cầu chính phủ Hàn Quốc và cảnh sát phải giải trình. Tài bốc phét của nam chính phát huy, anh quân nhân Mỹ kia đã gây tai nạn cho mình và bỏ chạy.
Anh quân nhân thì cũng chưa hiểu chuyện gì xảy ra, thấy thế nam chính càng được đà chém gió. Chính vì đồng chí đó giả ngu trốn tội nên tôi mới tông lại cho đỡ cay cú đấy. Nhân lúc hai đồng chí rời đi, nam chính đã nhảy luôn sơ yếu Lý Lịch, tên được anh nghi ngờ là hung thủ. Sau khi xem in tư thì biết hắn ta tên là Song Eugene, thuộc đội đặc nhiệm và từng tham gia nội chiến. Một bờ profile rất chất lừ, thảo nào cách bắn rất cự phách. May mắn trong đó có số liên lạc khẩn cấp, nhưng số này lại là của vợ nam chính. Biết chuyện Tê Súc liền tới chất vấn người vợ, hóa ra anh ta chính là con trai người quen của cô. Được biết cậu ta bị chồng của cô ruột ngược đãi thậm tệ, nhưng đây không phải lý do hắn ta tàn sát quân triều đình, ắt hẳn là phải có lý do khác. Bất ngờ hơn, cậu ta lại chính là con trai của Song Man-su, người đã bị nữ chính bỏ độc. Trong quá khứ vì đội trưởng Nanh Trắng đã ăn tiền hối lộ từ bố Kang Hyung-min, nên anh ta đã bày mưu kế đổ tội cho người vô tội là Song Man-su, giáng tội danh rằng Man-su chính là người sát hại Yeol-gun và mẹ cô ấy. Vì trong túi ông ta có chứa con dao dính vết máu của hai người họ. Sau khi người cha vô tội của mình bị cảnh sát bắt đi, Song Eugene đã ghi thù trong lòng cậu đau như cắt nước mắt đầm đìa. Có lẽ lý do cậu ta xuống tay với cảnh sát là để trả thù cho người cha vô tội. Phía nhà báo Sanjae sau khi được Man-su cho biết kẻ đã bạo hành và xuống tay với mẹ cô chính là tên Kang Hyung-min, thì cô liền tìm tới bệnh viện cho hắn. Cô cũng gọi tới thông báo nam chính biết chuyện. Tê Súc nghe tin lập tức quay xe tới bệnh viện, nhưng khi anh chạy đến nơi thì lại không thấy cô nhà báo đâu. Ngay sau đó tên sát nhân máu lạnh đã tỉnh lại, thấy vậy Tê Súc vô cùng sửng sốt, vì anh đã đứng nhìn hắn rơi xuống vực, cũng như gián tiếp sát hại hắn, nên Hyung-min thề rằng tao sẽ cho mày xuống địa ngục. Đột nhiên cô nhà báo đã lôi kim tiêm ra. Sanjae muốn biết lý do mày sát hại mẹ tao là gì, nhưng Hyung-min vô cùng ngỡ ngàng, hắn cũng không nhận ra cô là ai. Cô định vạch trần thân phận cho con lợn máu lạnh này biết, thì nam chính lập tức kéo cô đi ra chỗ khác. Phía cạnh khác, Song Eugene đang lang thang trên đường thì một anh cảnh sát đã phát hiện. Thấy thế hắn ta vội vã co giò bỏ chạy, rất nhanh anh cảnh sát đã bị mất dấu. Còn chưa hiểu cái quái gì thì hắn đã lôi anh cảnh sát đi đâu đó. Hôm sau họ tìm ra tín hiệu của Song Eugene, thế là lực lượng quân đội FBI lập tức xuất kích. Họ đã bao vây kín mít căn nhà hắn đang thủ, chỉ cần mục tiêu thò mặt ra cái là ăn ngay kẹo đồng không cần khoan nhượng. Sau đó quân đội đã đột nhập vào trong đen đủi, lại không thấy Song Eugene đâu, mà chỉ thấy quả bom chào đón các đồng chí, còn hắn thì đã ẩn thân chi thuật xuống phía dưới. Ngay sau đó Song Eugene đã bắt đầu livestream, hắn không hiểu sao cảnh sát lại xích cha mình. Trong khi đó hung thủ mới chính là thằng Kang Hyung-min, ai cũng nhận ra nhưng lại bắt người bố của Eugene đi, nên hắn yêu cầu quân triều đình phải thả người cha ra, nếu không thì hắn ta sẽ cho từng tên cớm đoàn tụ với các cụ. Nghe điều đó khiến sở cảnh sát không khỏi đau đầu nhức óc, trưởng ban muốn phái xạ thủ bắn cho hắn nhức người. Nhưng nam chính cho rằng cách đó không ăn thua, làm như vậy số lượng con tim bị mất sẽ càng nhiều hơn. Cách tốt nhất là thả Man-su ra, ngay cả đội trưởng Nanh Trắng cũng tán thành điều này. Vì vậy nam chính đã tìm đến câu lạc bộ Juventus và thuyết phục Song Man-su, muốn ông ấy sau khi được ra ngoài hãy thuyết phục đứa con tội lỗi ra đầu thú. Ban đầu Song Man-su từ chối thẳng thừng, nhưng rồi nam chính đã nói trúng nỗi lòng chúng con tim yếu mềm của ông. Nếu như con trai ông bị cảnh sát triệt hạ, e rằng lúc đó ông sẽ hối hận vì đã không thể làm gì cho cậu ấy. Điều đó đã hoàn toàn thuyết phục được ông ấy. Nhưng ông muốn nam chính hứa, anh sẽ phải cứu sống con trai tôi đấy nhé. Sau đó họ đã hộ tống ông ta tới hiện trường, vừa nhìn thấy đội trưởng Nanh Trắng ông ta vô cùng nổi nóng. Chính anh ta đã đổ tội khiến ông phải chịu oan, chịu thiệt 13 năm trong tù ròng rã. Lúc này Man-su đã nhói lòng gọi tên con trai, rất nhanh Eugene đã xuất hiện tại đây sau 13 năm nghiệt ngã vắng bóng nhau. Hai bố con nghẹn ngào ôm chầm lấy nhau, người cha muốn Eugene thả con tin ra. Ông muốn con trai hãy ra đầu thú, vì ông đã có chứng cứ minh oan bản thân vô tội. Nhưng song Eugene lại không nghĩ như vậy. Đột nhiên quả bom khói xuất hiện, đi kèm một quả lựu choáng quăng ra. Do có kinh nghiệm và trải nghiệm, Eugene nhanh chóng dẫn người cha tẩu thoát. Nhưng nam chính đã đuổi đến nơi, còn chưa hiểu chuyện gì xảy ra thì đội trưởng Nanh Trắng đã bắn hạ người cha. Anh ta định sát hại luôn thằng con thì nam chính đã ngăn lại. Không có thời gian khóc thương, Eugene nhanh chóng rời khỏi đây. Thấy thế Tê Súc cũng lập tức dí theo đối phương. Tuy vậy khi đuổi đến đường dây thì anh đã hoàn toàn mất dấu cậu ta. Lúc này Tê Súc vô cùng bức xúc với tên anh Trắng, rõ ràng anh đã bắt một người vô tội ngồi tù 13 năm đến bây giờ. Ấy vậy mà giờ còn cướp luôn sinh mạng ông ấy, rõ ràng tên này chẳng có gì gọi là tình người cả, không khác gì cầm thú. Anh thề rằng khi điều tra lại vụ án này, tao sẽ đứng ra làm nhân chứng khai rằng mày đã bắn hạ Song Man-su. Cùng lúc đó nghe tin sát nhân máu lạnh Hyung-min tỉnh lại, hội anh em nhà báo đổ xô đến bệnh viện để kịp deadline. Họ đông đảo cứ như kiến vỡ tổ đến phòng bệnh. Sau họ đã đưa ra hàng vạn câu hỏi vì sao. Lúc này Hyung-min nói ra toàn bộ quá trình nam chính trấn áp hắn. Nếu như Tê Súc chịu tội trước công chúng thì hắn sẽ nói sự thật về vụ án của Con-su và Yeol-gun. Nam chính có quyết định gọi nhà báo tới, anh sẽ giải đáp mọi thắc mắc về sự việc ngày hôm tên khốn này rơi xuống vực. Phía nhà báo thì đều khăng khăng Tê Súc muốn sát hại người. Để cứu nam chính một bàn thua trông thấy, nữ chính đã giả vờ nghe điện thoại và bốc phét tên tội phạm Eugene đang tới đây. Mọi người nghe thì cũng không tin cho lắm, nhưng khi cô ấy lấy mạng ra đảm bảo thì cả đám đều cong đít nhốn nháo bỏ chạy. Nam chính tìm đến nơi thì chả thấy nhà báo nào nữa. Cùng lúc đó Sanjae một lần nữa đến tìm tên sát nhân, cô đã vạch trần thân phận cho hắn biết. Thấy thế hắn vô cùng ngỡ ngàng, vì sau khi gặp tai nạn 13 năm trước cô đã phải phẫu thuật cắt bán cầu não.
nên cô mới không nhớ lý do hắn sát hại người mẹ. Biết vậy Giang Hyung Min lại hở 10 cái răng với khuôn miệng độc ác, nói rằng mẹ cô chính là do Tê Súc sát hại. Nhận ra con lợn nhựa này bốc phét, Sanjae dọa cho hắn một phen rụt 2 quả cà pháo, nhưng lúc này tên khốn này đã cho cô biết chính Tê Súc là người gián tiếp sát hại mẹ cô. Rõ ràng Tê Súc biết nếu đưa Yeol đến trước mặt hắn thì sẽ dẫn đến hậu quả như thế nào, nhưng lo sợ em gái ruột trở thành mục tiêu nên anh ấy đã miễn cưỡng để cô làm nhân chứng. Ai ngờ tên nhanh trắng lại dẫn kẻ sát nhân máu lạnh đó tới đồn. Vì phát hiện ra Yeol làm nhân chứng nên mẹ cô mới phải mất dưới tay tôi đó. Và toàn bộ câu chuyện này, nam chính vẫn chưa hề kể cho cô biết. Phía tên tội phạm Song Eugene, hắn đã rút hàng nóng ngang nhiên đi giữa chốn đông đúc. Lực lượng quân đội FBI tìm đến nơi ấy, nhưng lần này Eugene chả thèm bỏ chạy. Cứ vậy mà ngang bướng tiến về phía trước, hóa ra con vợ đã thủ nhẹ vài cân bom trong người. Chỉ cần bọn họ bắn, hoặc hắn tự thả công tắc xuống thì trong phạm vi 30 mét quanh hắn sẽ nổ tan tành. Rõ ràng tên này đã chọn quyết định cuối cùng, thà ôm bom cảm tử còn hơn tự mình nộp mạng cho đám cảnh sát không tình người. Cứ thế FBI cũng lực bất đồng tâm đành phải né vội cho hắn đi. Giờ đây trong Eugene không khác gì tổng thống đi đến đâu có người bao vây đến đấy. Lúc này Eugene ngỏ ý đưa tên nhanh trắng tới đây, nhưng nhanh trắng cũng hơi bị thông minh đấy. Lúc cần xuất hiện thì chả thấy đâu, nhận ra động phải cọp thì anh ta lại chơi bài nấp ở nhà. Còn nam chính đã cho Eugene biết người cha đã để lại cho cậu một di vật. Sau đó hai người đã đi vào thùng xe tải gặp mặt. Hóa ra di vật người cha để lại đó là bức tranh của hai cha con. Ước mơ của cậu là được chụp hình với cha, nhưng tiếc đã bị bọn cớm cướp mất. Nam chính cũng xin lỗi cậu ta. Anh khuyên Eugene ra đầu thú vì làm như vậy cậu có thể sống sót. Nhưng lòng hận thù trong Eugene đã dâng cao ngút ngàn. Cậu ta đã đánh mất chính mình, hung hăng vã cho Tê Súc một trận với mục đích xin nhẹ lại bức tranh. Nhưng nhờ vào chiêu trao đổi đó, nam chính đã thành công khiến cậu ta cởi bỏ áo giáp trang bị bom. Vì cậu này nhất quyết không đầu thú, nhưng không còn lựa chọn nào khác, anh đã đọc vị trí cho đội bắn tỉa bên ngoài. Cứ thế từng viên đạn được bắn xuyên qua xe bán tải, từng viên xuyên vào con người đầy đáng trách cũng đầy đáng thương ấy. Dù rất nhói lòng nhưng có lẽ Tê Súc đã không còn lựa chọn. Sở cảnh sát thấy cảnh này thì vui mừng khó tả khi đã triệt hạ được tên khủng bố khó nhằn. Mà lúc này phía đội trưởng nhanh trắng đã tới lục soát nhà sát nhân Kang Hyung Min. Họ phát hiện ra một chiếc hộp mà bên trong đó có chứng minh thư của các nạn nhân bị hại. Trên mỗi chứng minh thư đều có vết máu của từng người. Tuy vậy có hộp đồ này rồi thì bọn họ có thể giải quyết một nửa vụ chưa thể phá ở Hàn Quốc. Sau đó đội trưởng nhanh trắng đã tới gặp Hyung Min. Tại đây tên máu lạnh này đã chia sẻ, thực chất hắn đã hại 32 người khác nhau, chứ không phải 7 người như lời đồn. Nói những lời tán tận lương tâm này vừa cười một cách thỏa mãn. Lúc này Hyung Min đã uy hiếp nhanh trắng, hắn yêu cầu anh phải thả mình ra, nếu không hắn sẽ ra đầu thú rồi để lộ ra chuyện nhanh trắng ngụy tạo chứng cứ bắt Mansu vào tù oan ức. Không muốn cuộc đời đổ bể, đội trưởng đành phải thả tên sát nhân hàng loại này ra. Rất nhanh chuyện này đã đến tai cảnh sát, cậu em Jong Eun nghi ngờ hắn cải trang thành bác sĩ, nhưng khi lột mặt nạ ra thì lại không phải. Nghĩ lại thì chắc hắn đã cải trang thành thi thể. Vừa sổng chuồng Hyung Min hạ luôn anh bác sĩ, lúc này hắn ta liền call ngay tới cho nam chính. Hắn cho anh biết bản thân đã tái xuất giang hồ và hứa hẹn sẽ có những event đầy đặc sắc chào đón bọn họ. Ngay sau đó tên Hyung Min tìm tới nhà nam chính, không do dự găm vào bụng người vợ. Sự việc đã trở nên kinh hoàng, thậm chí hắn còn gọi tới cho nam chính lần nữa rồi để người vợ chăn chối lời cuối với Tê Súc. Khi anh trở về nhà thì nơi này đã trở thành hiện trường vụ án, thấy người vợ thành ra nông nỗi vậy. Tê Súc nghẹn ngào rơi nước mắt, nỗi đau này không khác gì một nhát dao xiên thẳng vào tim nhỏ bé của người đàn ông trung niên. Anh thề rằng bằng mọi giá, anh sẽ xích tên quái vật Giang Hyung Min lại. Ở hiện trường vụ án vợ nam chính, nhanh trắng phát hiện một chiếc camera được giấu sẵn trong thú nhồi bông. Để bao che cho thằng khốn mà hắn ta ăn hối lộ, nên hắn đã xóa tất cả dữ liệu trong đó. Lúc này phía cảnh sát đã tìm thấy hung khí gây án, nhưng điều khiến cảnh sát bất ngờ ở bệnh viện là sau khi đội khoa học vào cuộc thì nhận ra tên Hyung Min không có dấu hiệu bẻ cổng sắt. Rõ ràng đội trưởng đã mở cổng cho hắn ta. Tuy vậy thông qua camera giám sát, họ nhận ra đội trưởng nhanh trắng đã tới bệnh viện, điều đó càng khiến Tê Súc nghi ngờ hơn. Đúng lúc anh hacker tìm ra vị trí xe cứu thương mà tên Hyung Min đang tổ lái. Biết chuyện Tê Súc lập tức rượt đuổi theo hắn, dưới trình độ lái xe thần sầu. Tê Súc cố gắng ngăn chặn xe hắn di chuyển, nhưng tên Hyung Min vô cùng khôn khéo. Nhân cơ hội đã nhanh chân bỏ chạy vào siêu thị, nam chính cùng 500 anh em không ngừng dí theo. Lúc này Tê Súc nhận thấy bóng dáng hắn trong WC, nhưng khi anh mở từng phòng thì lại chẳng hề thấy gì. Đột nhiên đội trưởng nhanh trắng tới xích anh ta cho rằng Tê Súc đã sát hại vợ, vì ở trên hung khí gây án bất ngờ có dấu vân tay nam chính, nhưng thực chất đều do nhanh trắng ngụy tạo, mà tên Hyung Min cũng đang trốn trong WC. Hắn mưu mô ẩn thân chi thuật phía sau một cô gái, hắn đe dọa cô gái lấy chìa khóa xe, rồi ba chân bốn cẳng xông thẳng vào chiếc xe vừa mượn được. Nhanh trắng cay cú cho rằng mày bị ngáo đớ à, thả mày ra để mày tẩu thoát, chứ mày lại đi sát hại vợ của cảnh sát làm gì. Tên man dợ đó liền đáp lời rằng cái đó là việc của tôi, anh không cần tò mò vì Tê Súc sẽ sớm được thả ra. Nên nhanh trắng yêu cầu đồng chí đúng 10 giờ tối nay phải lên thuyền ẩn náu sang Cali. Lúc này nam chính đã bị đưa về đồn chất vấn, nhưng Tê Súc chẳng hề bận tâm, mà đã nói ra những chiêu trò và âm mưu của nhanh trắng ngay tại đây. Đội trưởng cho rằng người vừa mất mạng vừa rồi là do lỗi Tê Súc. Nghe vậy Tê Súc đã trở nên kích động, không có đồng nghiệp can ngăn thì tên nhanh trắng mồm răng hòa trộn với nhau rồi. Cứ thế nam chính đã bị hộ tống về đồn. Đúng lúc đài truyền thông đưa tin về tên Hyung Min,
Họ nghi ngờ hắn đã vượt biên sang Cali. Nghe vậy Tê Súc bắt đầu phản kháng. Anh muốn được truy tìm tên máu lạnh đó nhưng sức người có giới thiệu, anh bị mọi người ở đồn cản lại tính nóng của mình. Vì phía cảnh sát đã bắt được tên Kyung Min, vậy mà lại để hắn nhởn nhơ tẩu thoát, lo sợ dư luận chĩa súng vào sở cảnh sát. Sở trưởng yêu cầu phải bắt được hắn trong hôm nay, nhưng để làm việc đó thì họ cần phải thả cảnh sát cử khôi Tê Súc. Nghe tin này tên Nanh Trắng cũng rất cay cú nhưng cũng không thể làm gì được. Lúc đó tên Kyung Min vẫn đang ở siêu thị, hắn điên cuồng đoạt mạng từng người đi qua. Lối ra vào cũng đã bị phong tỏa, nhưng trong đám đông đó tên khốn đó đã che mặt và rời đi trong tích tắc. Tuy vậy Tê Súc với đôi mắt nhìn thấu hồng trần đã nhận ra đối phương, cơ mà hắn nhanh nhẹn tấn công và cướp xe của một người dân xấu số gần đó. Ngay sau đó Tê Súc đã đuổi hắn tới một đường hầm hắn và không ngừng buông lời khiêu khích Tê Súc, còn cho rằng nếu như Tê Súc đến hẹn đúng giờ thì người vợ xấu số đã không phải bỏ mạng. Nghe vậy nam chính không hề vã vào mồm hắn, giờ có Thanh Lý tên này ở đây thì cũng không có tích sự gì. Cách tốt nhất là tao với mày cùng xuống địa ngục. Sau cú va chạm xăng xe không ngừng chạy ròng rã dưới mặt đất. Tê Súc không do dự quăng lửa xuống dưới. Hyung Min muốn bỏ chạy nhưng chưa kịp thì vụ nổ cùng khói lửa đã cận kề trước mắt. Chuyển cảnh về quá khứ nhiều năm trước, nam chính đã dẫn Eo Gun tới làm nhân chứng. Nhưng trước lúc đó Tae Hee cũng là người chứng kiến hiện trường cũng như lo sợ tên Hyung Min sẽ tìm đến. Cô ấy đã đi tới đồn của anh trai để báo án, quyết định sẽ đứng ra làm nhân chứng. Nhưng rồi nam chính đã phát hiện ra, lo sợ tên Hyung Min ra tù làm hại đến em gái ruột nên anh đã quát mắng và đưa em gái trở về nhà. Khi cô chưa kịp rời đi thì Nanh Trắng đã dẫn tên sát nhân tới nơi, nên nam chính đành đóng cửa phòng Tae Hee lại, rồi dẫn họ sang phòng nữ sinh Eo Gun. Nhờ việc này Hyung Min phát hiện Eo Gun là người tố cáo hắn. Eo Gun thấy thế vô cùng hoảng hốt, cô không ngừng trách móc nam chính. Rõ ràng trước lúc cô đến đây anh đã hứa giữ kín thân phận của mình. Vì chuyện đó mà nam chính muốn em gái chuyển lên Seoul. Ai ngờ Eo Gun đã phát hiện hai người là anh em ruột. Từ đó cô cũng biết lý do tại sao anh ta lại không để Tae Hee làm nhân chứng. Quá tức giận Eo Gun đã chọi gạch vô nhà nam chính làm bể kính cửa. Cô khẳng định nếu như tên Kyung Min có mưu sát cô thì tất cả đều là lỗi của nam chính. Quả nhiên như lời cô dự định, tối hôm đó tên khốn ấy đã tới hành hạ cô. Người mẹ hoảng hốt chạy tới ngăn cản thì hắn liền xiên bà ấy mà không khoan nhượng, và bà đã cố gắng cầm chân hắn để cho Eo Gun có thời gian chạy thoát. Khi nơi này trở thành hiện trường, nam chính biết chuyện thì anh vô cùng ân hận, anh không kìm được nước mắt. Đơn giản vì anh hiểu rõ ràng chính bản thân anh đã gián tiếp gây nên vụ án mạng thương tâm này. Quay trở lại hiện tại, sau khi vụ nổ cùng khói bụi mịt mù thì tên Hyung Min cũng mất dạng. Còn Tae Suk với hào quang nhân vật chính thì anh chỉ bị thương và đang nằm trên giường bệnh. Việc anh còn sống đó là vì San Jae đã cứu sống anh vào giây phút sinh tử. Lý do cô làm vậy bởi vì cảm thấy nếu anh mất đi thì cô ấy cũng không còn thấy thú vị nữa. Dường như nữ chính đang có âm mưu gì đó. Thông qua những chứng cứ DNA ở hiện trường, phía cảnh sát đã đưa ra kết luận tên Jang Hyung Min đã trầu Tây Phương Cực Lạc. Trong đám tang của người vợ, em ruột Tae Hee đã tới viếng. Hai anh em vừa chạm mặt nhau nhưng lại không hề nói với nhau một lời. Có lẽ những sự việc trong quá khứ đã khiến tình cảm hai anh em họ bị xa cách hơn. Đúng lúc này nữ chính cũng tới đám tang, lo sợ cô ta nhận ra Tae Hee, nên lúc này nam chính vội vã che mắt cô nhà báo, cho đến khi em gái ruột rời đi thì anh mới yên tâm. Chuyển cảnh đến một con đường hoang vắng, trong màn đêm tĩnh lặng ấy một cô gái trẻ đang trở về nhà, thì đột nhiên một người đàn ông đeo mặt nạ xuất hiện, 2 giây sau thì chỉ còn thấy cô gái bị lôi đi. Gây án xong thì hắn ăn trộm luôn dây chuyền của cô gái, rất nhanh nơi này đã trở thành hiện trường vụ án. Thông qua camera ở hiện trường, họ phát hiện tên này còn vui tính khiêu khích cảnh sát. Cùng chiếc mặt nạ hắn ta ngạo nghễ đứng trước camera, đố anh bắt được em. Được biết hung thủ gây án như cắt tiết heo. Đầu tiên là dùng máy trích điện, rồi dùng dao cắt đi các mạch chủ của nạn nhân. Vì vậy họ cần điều tra các cửa hàng bán thịt quanh khu phố. Lúc này sau khi xét nghiệm DNA, họ nhận ra hung khí gây án đã bị ngụy tạo. Có lẽ ai đó đã đổ tội lên đầu nam chính, rõ ràng không ai khác ngoài tên đội trưởng Nanh Trắng. Đúng lúc đội thanh tra sở tìm đến anh ta, họ muốn điều tra lại vụ của Song Man-su về hành vi tự tiện xả đạn vào người dân vô tội của Nanh Trắng. Bên khác, tên hung thủ sát hại cô gái trẻ kia được biết chính là một anh thanh niên làm trong lò mổ lợn. Vì cuộc sống nô lệ đồng tiền nên anh ta đã bị chủ mắng chửi thậm tệ về cách hành nghề của mình. Anh thanh niên nóng máu muốn bật lại, kết quả là được về quê trồng rau nuôi cá quá cay cay cũng như giận cá chém thớt. Hắn tiếp tục nhắm tới một cô gái trẻ khác. Hôm sau khi phía cảnh sát tìm tới nơi thì cô gái này đã ghẹo tại chỗ. Ở trong dòng người đông đúc, Tae Suk nhìn thấy một kẻ có biểu hiện vô cùng đáng nghi. Giác quan nghề nghiệp nhắc nhở anh tên đó có vấn đề. Tae Suk lập tức đuổi theo đối phương, quả nhiên thấy thế hắn ta vội vã chạy thủng mạng. Nhưng khi đuổi tới lò mổ thì hắn thâm hiểm cầm con hàng nóng tấn công anh. Tae Suk không hề chùn bước mà đã nhanh trí phản kháng lại bằng mồm. Vào giây phút hắn định thanh lý anh thì phía cậu em đã đuổi đến nơi. Dù vậy Tae Suk đã xin được tí máu của hắn, anh muốn cậu em hãy cầm thứ này đi kiểm tra DNA. Chưa dừng lại luôn ở đó, chỉ vài giờ sau tên sát nhân này tiếp tục gây án, thậm chí lần này hắn còn livestream cho mọi người xem. Cứ vậy một cô gái xấu số nữa đã trở thành con mồi của hắn còn không quên cà khịa phía cảnh sát. Lúc này sau nhiều lần song sát cùng nhau, nữ chính ngỏ ý làm bạn với nam chính, nhưng vì anh đã làm tổn thương cô trong quá khứ, nghĩ rằng bây giờ cô ấy mà nhớ lại chuyện đó, e rằng sẽ lại tổn thương lần kế tiếp nên Tae Suk thẳng thừng từ chối. Đúng lúc anh nhận được cuộc điện thoại đầu dây bên kia nói rằng tao là Hyung Min đây, cậu em Jong Eun của mày đã bị tao bắt cóc. Thông qua hiện trường,
Tê Súc phát hiện tên hung thủ đã tấn công và gây mê rồi bắt cóc cậu em. Cùng lúc đó sau khi bắt cóc cậu em thì tên hung thủ lại đi chơi với người yêu rất hạnh phúc. Hắn còn tình cảm tặng em ấy một sợi dây chuyền mà hắn đã ăn trộm từ nạn nhân thứ nhất. Cô bạn gái thấy thế thì sung sướng khó tả, tươi cười rạng rỡ. Cậu em Jong Eun thì đã bị hắn trói chặt trong một phòng kín. Lúc này tên hung thủ đã lôi máy khò ra rồi hung ác tra tấn đối phương một cách đầy tàn bạo. Bên phía cảnh sát cũng vô cùng nát não với tên này. Đúng lúc hắn ta gọi đến sở cảnh sát thông qua điện thoại, ai nấy cũng đều nhói lòng khi nghe thấy tiếng la thảm thiết của cậu em. Rõ ràng hung thủ đang nô đùa với cả trụ sở cảnh sát. Thấy thế nam chính trực tiếp tắt điện thoại đi, vì anh cho rằng nếu nghe máy thì cậu em Jong Eun sẽ mất mạng. Vì thứ hắn cần chính là trông thấy sự yếu đuối và bất lực của sở cảnh sát. Ngay sau đó sau khi nghe buổi phát biểu của Nanh Trắng, cộng với lời nói của tên hung thủ hôm trước, anh kết nối tất cả manh mối với nhau, nhận ra tên hung thủ từng là cảnh sát, suy luận rằng tất cả các nạn nhân đều có liên quan đến vị cảnh sát này. Quả nhiên khi điều tra ra, 3 nạn nhân đều từng ra vào đồn cảnh sát đủ các tội danh về dưới tuổi vị thành niên, mà người phụ trách những vụ án đó là Ko Ju Sung, hay cũng chính là nickname của tên hung thủ. Được biết dạo gần đây trên mạng đồn tay nhau một đoạn video cảnh sát Ju Sung bị các nữ sinh đánh đập, thân là cảnh sát mà bị các cô gái giã như giã gạo, mà 3 cô gái này đều đã bị hại. Rõ ràng đây là sự trả thù của tên này. Cùng lúc đó tên Ju Sung đã chọc thủng khí ra rồi mở van tất cả vòi nước trong phòng. Còn cậu em thì vẫn bị trói chặt một chỗ. Lúc này nam chính đến tìm người yêu Ju Sung, nhưng cô ấy nói rằng anh ta đang đi công tác. Nam chính đã để lộ ra những bức ảnh các nạn nhân đã bị tên Ju Sung sát hại. Thấy hiện thực tàn nhẫn này, cô người yêu không khỏi ngỡ ngàng và cho nam chính biết vị trí mà anh ta đang ở. Rất nhanh nam chính đã tìm tới hiện trường, anh điên cuồng phá cửa và lập tức cởi trói cho cậu em, nhanh chóng đưa Jong Eun tới bệnh viện. Còn chưa có cả thời gian định hình thì một vụ án nữa đã được xảy ra, đáng ngờ phong cách gây án rất giống tên Hyung Min. Mà lúc này được biết ở trong đoạn video đập cảnh sát Ju Sung, ngoài 3 nữ sinh đánh đập thì còn một người nữa đứng ngoài quay video. Quả nhiên lúc này Ju Sung đã tới truy sát cô gái đó, nhưng cô ấy đã nhanh tay xịt cay vào mắt hắn ta. Cô hoảng hốt cầu cứu cảnh sát, ai ngờ anh cảnh sát đã bị tên Ju Sung trích điện ngất lịm đi. Cứ vậy cô ta đã không may mắn mà trở thành con mồi của hắn. Nữ chính cũng đã ở trên chứng kiến tất cả nên cô vội vã thông báo cho nam chính. Nhận được tin Tê Súc nhanh chóng truy tìm hung thủ, nhưng lúc này cô gái kia đã bị hắn trói lại. Tên Du Sung rất cay cú chuyện ngày trước vì cô dám quay lại đoạn video nhục nhã của hắn. Để trả thù lại cô gái đó, hắn đã bắt đầu livestream phủ sóng. Hắn đang định ra tay với cô gái thì nam chính đã kịp thời xuất hiện. Một đá thằng em đã nằm sàn chịu trận, nhân lúc sơ hở hắn đã chơi bài uy hiếp con tin. Thấy đối phương ngơ ngơ sợ sệt, nam chính trực tiếp vả cho cái vào mõm. Vì anh biết rằng nếu hắn không có mặt nạ thì hắn chả dám làm gì ai cả, hung hăng đòi tấn công thì bị Tê Súc đi vài đường quyền. Quá hoảng hốt cô gái kia vội vã bỏ chạy, biết vậy nam chính trói tên Du Sung lại rồi lập tức kiếm tìm cô ấy. Nhưng sau khi anh quay lại hiện trường thì Du Sung đã bị cái châm cài tóc ghim thẳng vào cổ, còn nữ chính thì ngồi kề bên hắn ta. Vào 15 phút trước San Jae đã tới hiện trường thì đột nhiên có thằng trộm giật lấy châm cài tóc của cô, rồi trực tiếp chọc thẳng cổ tên Du Sung, nhưng thật bất ngờ tên này lại chính là Hyung Min. Hóa ra sau khi trải qua vụ nổ nhớ cái mạng lớn mà hắn ta vẫn còn sống, nhưng vết thương nặng đã để lại trên người hắn những vết sẹo. Lúc này tên Kyung Min xót xa uy hiếp nữ chính, mà cô gái kia từ xa cũng đã chứng kiến tất cả. Hắn định xuống tay với San Jae, nhưng được biết nữ chính đã mất trí nhớ, không hề nhớ gì chuyện trong quá khứ, nên Jang Hyung Min đã cảm thấy chán vãi chưởng mà tha mạng cho cô. Cô nhà báo được fan thì vô cùng sửng sốt, vì thế khi nam chính quay lại hiện trường mới bất ngờ trông thấy cảnh tượng khi nãy. Vì châm cài tóc ở cổ nạn nhân là của San Jae, thế nên nữ chính đã bị cảnh sát còng tay lại. Lúc đó cô gái kia chạy được ra ngoài thì đột nhiên có người lái xe tông thẳng vào cô. Người này không hề hoảng hốt mà còn lộ ra vẻ mặt đầy đáng nghi. Ở trên đồn cảnh sát, San Jae khẳng định hung thủ là Jang Hyung Min, nhưng Jang Hyung Min đã được công bố đoàn tụ với các cụ, nên dường như lời khai này của cô hoàn toàn không có giá trị. Vì thế cô khuyên họ hãy tìm cô gái bị bắt kia, vì cô ấy đã chứng kiến hiện trường lúc đó. Biết vậy phía cảnh sát đã sử dụng chó nghiệp vụ đánh hơi ở khu rừng mà cô gái kia bị mất tích. Rất nhanh họ đã tìm thấy dấu vết xảy ra tai nạn, còn bất ngờ phát hiện một mẫu kim cương. Từ đây họ nhận ra chắc chắn cô gái ấy đã bị lũ buôn lậu kim cương bắt cóc. Lần theo manh mối, nam chính đã uy hiếp một thằng em, bắt hắn phải khai ra tên cầm đầu tổ chức thì được biết người đó tên là Solo. Nam chính nhớ ra đội trưởng Nanh Trắng có quen biết với tên Solo này. Trước kia đội trưởng là người đã bắt hắn, nên anh muốn đội trưởng giúp mình gặp hắn ta. Tên đội trưởng sẽ giúp với điều kiện Tê Súc phải đi lấy viên kim cương ở sở cảnh sát. Vì tên Solo này phải có thứ gì đó giao dịch với hắn thì hắn mới chịu thò đầu lộ diện. Không còn lựa chọn nào khác, nam chính đã đột nhập vào kết sắt ở sở cảnh sát, rồi nhanh tay cõng đi hộp kim cương triệu đô mà cảnh sát đã thu được từ tổ chức đó những năm về trước. Quả nhiên khi có kim cương trong tay thì việc hẹn gặp tên Solo liền trở nên dễ dàng. Ngay hôm sau hắn đã đưa cô gái bị bắt cóc tới điểm hẹn, Nanh Trắng thì nghe điện thoại cầm chân hắn, còn Tê Súc thì nhân thời cơ trượt xuống phía dưới rất oách xà lách. Cứ vậy nam chính sôi máu đá thẳng vào tên cầm đầu, dù mấy thằng đệ kia có cầm hàng nóng, nhưng với vài đường quyền cơ bản của anh thì thấy bọn chúng thật non và xanh. Tê Súc cứ giữ vững phong độ, giã hết cả băng đảng cứ như giã gạo. May mắn cô gái bị bắt vẫn còn bình an vô sự, nhưng lúc này kim cương đã bị ăn cướp. Thấy vậy Tê Súc nhanh chóng đuổi theo, đen đủi là họ để mất dấu vết bọn chúng.
Khi trở về đồn, cô gái ấy đã khẳng định 100% Hyung Min đã xiên tên Ju-sung. Nhờ vậy mà nữ chính đã được thả ra. Rất nhanh sau đó họ đã tìm thấy tổ chức buôn lậu, mỗi người đều trang bị một con hàng trên tay. Cứ vậy dạy dỗ từng tên tổ chức buôn lậu. Một tên cao to đen hôi ra dáng có võ nghệ cao cường, nhưng kết quả là bị Tê Súc đấm cho xê sẩm mặt mày. Một thằng hung hăng tới khống chế Tê Súc có tấn công nhưng không đáng kể. Cứ vậy họ dễ dàng quét sạch tổ chức buôn lậu và xin nhẹ lại túi kim cương đầy giá trị, còn không quên trao cho mỗi người một cái lắc bạc hình số 8. Sau đó hai người đang ăn tối với nhau thì đột nhiên có người gọi đến cho nam chính, không ai khác chính là tên Hyung Min. Nghe vậy Tê Súc vô cùng bất ngờ, anh rất bối rối không biết đồng chí này đang trốn ở đâu. Hơn nữa hắn còn chia sẻ bản thân và Sanjae chính là đúng phạm. Ngay cả Jun Che cũng tự thắc mắc liệu có phải bản thân đã sát hại cô bạn năm xưa, nhưng thực chất đều là do tên Hyung Min ép cô làm vậy. Chuyển cảnh, một người vợ đang chờ anh chồng trở về. Ai ngờ khi người chồng trở về bỏ mũ bảo hiểm ra lại là tên Hyung Min. Cứ đúng vậy hắn hung hăng trao cho cô vợ một búa. Hôm sau nơi này đã trở thành hiện trường vụ án. Điều đáng ngờ là tên Hyung Min đã đặt người vợ nằm lên giường, kế bên còn có lọ thuốc ngủ. Hiện trường vụ án không khác gì vụ bố mẹ nuôi của nữ chính. Sau khi khám nghiệm dấu vân tay ở hiện trường thì chính xác tên Jang Hyung Min là hung thủ. Ngoài ra ở hiện trường hung thủ còn để lại một bức ảnh. Đó là ảnh một cô gái và ghi số ngày của 3 hôm sau. Họ nghi ngờ cô gái trong ảnh là mục tiêu tiếp theo của hắn ta. Vì vậy họ cần điều tra và tìm ra chỗ ở cô gái đó. Lúc này nữ chính và nam chính đã có cuộc họp mặt. Cô cho anh biết sáng nay đã có người gửi tin nhắn cho cô, quá tò mò mà cô đã tìm tới địa điểm. Khi đến nơi thì mới biết đó là hiện trường vụ án, nên cô mới có mặt ở đó sớm như vậy. Cô cho rằng tên Hyung Min là người gửi tin nhắn và có lẽ hắn cố tình sắp xếp hiện trường như vậy. Mục đích muốn Sanjae nhớ lại chuyện quá khứ, điều đó càng khiến cho cô muốn lấy lại ký ức ấy. Thế nam chính lại không nghĩ vậy, rõ ràng khi cô nhớ lại được tất cả thì chắc chắn cô sẽ oán trách anh. Khi đã gián tiếp gây nên cái ngủm của mẹ cô, cùng lúc đó Nanh Trắng đã tới gặp Hyung Min. Anh ta cho rằng bản thân đã giúp tên này quá nhiều và cần có thêm tiền hối lộ, nếu không sẽ tìm cách cho tên này ăn kẹo đồng. Khi đó tao sẽ được thăng chức vì bắt được tên sát nhân hàng loạt, nhưng Hyung Min chẳng chút sợ sệt. Hắn muốn đội trưởng tiếp tục giúp mình vì đằng nào ông chả bị kỷ luật rồi. Cứ mỗi lần giúp hắn sẽ giao cho ông một chiếc chìa khóa, mà đó lại chính là chìa khóa kết sắt. Thế là đội trưởng đã gật gật ưng quá chừng. Hắn đã cho biết về chuyện nữ chính là nữ sinh Yeogun, nên hắn muốn đội trưởng đi kiếm tìm cô ta. Lúc này thông qua bức ảnh mà tên Hyung Min để lại hiện trường, khi phóng gần bức ảnh họ đã tìm thấy số khung cửa sổ. Rất nhanh anh hacker Han đã tìm ra vị trí, thế là cả nhóm liền kéo tới nơi đó. Nhưng khi tìm đến nơi thì người phụ nữ trong bức ảnh đã bị hắn ra tay trước. Ấy thế tình tiết hiện trường này trông lại không khác gì hiện trường 13 năm về trước. Rõ ràng Hyung Min đang giúp nữ chính khôi phục lại ký ức. Đột nhiên Sanjae xuất hiện tại đây, một đoạn ký ức đã tái hiện về trong đầu cô. Nam chính bực tức khi cô lại tìm đến đây, nhưng nữ chính giải thích đó là vì đoạn tin nhắn nên cô mới tìm đến. Đúng lúc tên Hyung Min gọi tới cho anh, nhận ra đối phương ở tòa đối diện quyết không để tuột mất thằng máu lạnh này. Tê Súc nhanh trí nhặt hàng lên rồi nhanh trí vụt thẳng sọ hắn ta, khiến cho Hyung Min lộn nhào như con cào cào. Để tránh bị truy đuổi tới cùng, hắn thâm hiểm chọc chớp một người qua đường. Điều đó khiến cho Tê Súc chậm chân ở lại, vì tên Jang Hyung Min giờ đây đã quá nguy hiểm. Nam chính đã tập hợp nhóm SNS lại, lo sợ gia đình các đồng đội gặp nguy hiểm nên anh muốn mọi người suy nghĩ thận trọng và có thể rút lui, nhưng ai nấy đều dứt khoát từ chối. Họ quyết định sẽ xích bằng được hắn, nhưng anh hacker vô cùng khó hiểu tại sao không tụ tập ở văn phòng, mà anh em tụ tập tại đây làm chi. Đến đây nam chính chia sẻ, vì anh nghi ngờ đội trưởng Nanh Trắng đã hỗ trợ cho tên sát nhân máu lạnh kia. Cùng lúc đó đồng nghiệp đã tới gặp em gái nam chính. Anh ấy lầm tưởng Tae Hee là Yeogun, vì 13 năm trước cô ấy đã đến đồn cảnh sát và nói sẽ làm chứng vụ án của bạn học kia, nhưng lại không công khai tên mình ra nên anh đồng nghiệp đã lầm tưởng cô là Yeogun. Sau khi anh đồng nghiệp rời đi, nữ chính lập tức đến chất vấn Tae Hee. Cô thắc mắc người phụ nữ này là ai, nhưng Tae Hee cảm nhận được điều gì đó lại hoảng sợ rời đi. Vì không thể để tên Hyung Min tung hoành ngang dọc thêm nữa, lực lượng FBI đã bắt đầu vào cuộc truy tìm. Họ đã đổ quân về bến cảng mà tên Hyung Min đang lẩn trốn, vì nghi ngờ có thể hắn sẽ tẩu thoát sang Cali bằng thuyền. Mà chuyện này tên Nanh Trắng đã thông báo cho thằng em. Quả nhiên Jang Hyung Min ngó ra ngoài cửa thì quân triều đình đang di chuyển từ con thuyền. Nhận biết lành ít dữ quá nhiều, hắn nhanh nhẹn trốn xuống biển. Đến khi phía nam chính kéo tới nơi thì hắn đã cao chạy xa bay. Nhưng Tê Súc phát hiện bức ảnh em gái ruột, nghi ngờ Tae Hee là mục tiêu mới của tên khốn này. Anh vội vã phóng xe tới nhà em gái rồi lập tức đưa Tae Hee tới nhà mình. Anh bắt con bé không được bước ra khỏi nhà cho đến khi Jang Hyung Min bị xích. Hôm sau Nanh Trắng đã được mở lên hội đồng kỷ luật. Họ khiển trách anh ta vì hành vi tự ý rút súng bắn tù nhân Mansu, nhưng Nanh Trắng phủ nhận cho rằng vì trên tay Song Eugene cầm súng. Tình thế ngàn cân treo sợi lông nách, quá cấp bách nên anh mới rút súng phản kháng. Ai ngờ Song Mansu lại lấy thân mình che cho con trai. Vì nam chính là người có mặt ở hiện trường lúc đó nên hội đồng muốn anh xác nhận lời nói có xác thực không. Ai có mà dè. Tê Súc cho rằng Nanh Trắng nói chuẩn 100%, điều đó khiến anh ta không khỏi ngạc nhiên. Rốt cuộc nam chính đang có ý đồ gì? Cùng lúc đó nữ chính đã quay lại nhà bố mẹ nuôi cô, muốn tìm tài liệu và ảnh hồi được nhận nuôi, với mong muốn tìm lại chút phần nào ký ức. Đột nhiên có bàn tay thầm lặng vồ lấy cô, hóa ra người đó là Hyung Min.
chưa kịp làm gì thì đã bị Sanjay phản kháng lại, kẻ tổn thương mà lại muốn tổn thương người khác. Cứ thế từ kẻ đi săn lại trở thành con mồi. Lúc này Sanjay muốn biết hắn muốn gì ở mình mà phải đi sát hại người vô tội, rồi tạo hiện trường cho cô chiêm ngưỡng. Tên này vẫn còn ra vẻ tinh tướng, cứng đầu với nét mặt thờ ơ trước câu hỏi đó. Thấy vậy cô nhẹ nhàng làm một mũi vào đùi thấu tận tâm can để hắn ta ngoan ngoãn. Hắn muốn chờ đến khi cô nhớ lại mọi chuyện thì Jang Hyung Min sẽ xuống tay với cô. Vì Sun Jae chính là điểm yếu của nam chính, chỉ vì không bảo vệ được cô trong quá khứ mà anh ấy đã truy đuổi Hyung Min suốt 13 năm qua. Nếu bây giờ nam chính không thể bảo vệ cô lần nữa thì chắc chắn anh ấy sẽ rơi vào cánh cửa địa ngục. Cái Hyung Min muốn đó là như vậy. Rõ ràng tên này đúng là một kẻ bệnh hoạn xấu xa. Lúc này cô nhà báo đã gọi tới nam chính, cô kể lại tình hình và muốn Tê Súc tới đây một mình. Nghe vậy nam chính lập tức khởi động xe, anh cũng thông báo cho nhóm SNS biết tên này. Nữ chính thắc mắc nếu cô là nhân chứng thì hắn chỉ cần sát hại cô là được rồi, vậy tại sao mày sát hại mẹ tao làm gì? Jang Hyung Min vẫn ngang bướng không trả lời, cho đến khi bị chọt vào chân thì hắn đã phải khai ra. Lẽ ra hắn cũng chỉ định sát hại Yeo Gun thôi, ai ngờ mẹ cô lại đứng ra ngăn cản nên hắn mới tàn ác trừ khử bà ấy. Lúc này cửa sắt phía trên bất ngờ ngã xuống, khi dây chói được gỡ bỏ cũng là lúc hắn lấy lại thế thượng phong, rồi bắt lấy Sanjay rồi ném khiến cô ấy nằm sàn lăn lóc. Đúng lúc nam chính tìm đến nơi, đáng tiếc hắn đã nhanh chân bỏ chạy, rồi mưu mô cải trang để qua mắt cảnh sát. Cùng lúc đó thay vì thủ trong nhà như lời anh dặn, Tae Hee ngỏ ý đến cửa hàng một chút. Vì tên Hyung Min đã hoành hành bên ngoài nên nam chính vội vã tìm đến cửa hàng em gái làm việc. Anh tỏ ra vô cùng bực tức với cô em của mình. Rõ ràng anh dặn cô ở nhà vậy mà cô vẫn chống đối đi làm mà không lo sợ mạng sống của mình. Chuyển cảnh đến đội trưởng nhanh trắng, vì đã giúp thông báo cớm cho Jang Hyung Min nên anh ta đã được thưởng một vali tiền. Cứ tưởng sẽ húp trọn gói, ai ngờ Hyung Min lại gọi tới đòi lại. Cơ mà hắn đã ghi âm cuộc nói chuyện mà hôm trước đội trưởng đã giúp hắn mở còng. Hyung Min đã lấy cuộn ghi âm này để uy hiếp bộ đội trưởng phải giao lại tiền cho hắn. Bên này vì em gái cứng đầu không chịu nghe lời, Tê Súc đã nhờ cấp dưới trông coi em gái cẩn thận. Sau đó nam chính đã có cuộc trò chuyện với em gái, lúc này Tae Hee đã chia sẻ chuyện quá khứ. Cô nhà báo không phải đồng phạm với tên Hyung Min mà thực chất hắn đã ép cô ấy đâm vào cổ nữ sinh. Tae Hee cũng vô cùng ân hận chỉ vì bản thân muốn được sống mà cô đã phản bội lời hứa với Yeo Gun. Nghe vậy Tê Súc cũng có chút chạnh lòng, nhưng nếu quay lại quá khứ anh vẫn sẽ không thay đổi lựa chọn. Anh sẽ chấp nhận cứu em gái và để Yeo Gun đứng ra làm nhân chứng. Phía bên cậu em Jong Eun, sau nhiều lần để mất dấu đội trưởng, lần này anh phát hiện nhanh trắng đã tới cửa hàng em gái nam chính. Anh vội vã thông báo cho đồng đội bên trong. Nhận tin anh đồng đội đã bắt đầu thám thính, quả nhiên anh chàng đất nhảy vào sân nhà. Đột nhiên có thằng cắn trộm anh đồng đội, đồng thời cũng ăn cướp luôn khẩu súng. Cảm thấy có điều chẳng lành, Tae Hee vội vàng đi kiểm tra thì bất thình lình Jang Hyung Min xuất hiện. Rõ ràng đội trưởng nhanh trắng đã tiếp tay giúp hắn, đến lúc cậu em Jong Eun tìm tới thì Tae Hee đã bị bắt cóc đem đi. Đồng thời Jang Hyung Min cũng thông báo cho nam chính, hắn nhắn địa chỉ và muốn Tê Súc chỉ được tới một mình. Cô nhà báo cũng nhận được tin mà đã tìm đến chỗ tên Jang Hyung Min. Hắn cũng trói cô lại cho chắc cốp, để cho không khí sôi động hơn hắn đã kể lại chuyện quá khứ và vạch trần thân phận cho hai bên biết. Hyung Min cũng để hai người nói chuyện riêng nhận ra cô nhà báo là Yeo Gun. Nước mắt Tae Hee không ngừng rơi xuống, cô không trách móc gì Tae Hee. Điều quan trọng là họ phải tìm cách ra khỏi đây. Trước khi rời đi cô mang trộm cuộn ghi âm của Hyung Min, rất nhanh hắn đã nhận ra hai người bỏ chạy. Hai người bạn rời đi chưa được bao xa thì lập tức bị Hyung Min bắt lại ngay. Quân triều đình cũng đã kéo đến nơi, nhưng nam chính muốn đồng đội ở ngoài, chờ cho đến khi có hiệu lệnh của anh. Sau đó anh đi vào, trong lúc này hắn đã chơi ván cờ tử thần. Hắn nhả hết kẹo đồng chỉ để lại một viên duy nhất, muốn nam chính phải chọn một người được sống. Tình hình đã trở nên căng thẳng, nhưng Tae Hee muốn anh trai hãy cứu Sanjay, vì cô không muốn lặp lại sai lầm trong quá khứ, cơ mà nam chính không chút chần chừ chọn nữ chính ngay. Sanjay không khỏi thất vọng nhân lúc hắn chuẩn bị xử tử cô ấy. Tae Hee lập tức đẩy tay hắn ra, nhận thấy cơ hội Tê Súc liền lao lên đánh tới tấp tên khốn này. Cơn thịnh nộ trong anh đã được bộc phát, thấy thế Tae Hee vội vàng ngăn cản người anh. Từ đây nữ chính đã nhận ra họ là anh em, điều đó khiến Tê Súc đứng hình khi chuyện quá khứ ùa về. Hyung Min nhân cơ hội nghìn năm có một này, tên khốn đó dùng một dao đâm vào người nam chính. Vào giây phút ngàn cân treo sợi lông chân, anh thấy Tae Hee còn chần chừ không nổ súng. Nữ chính cũng thấy điều này liền trực tiếp bóp cò thẳng hai người, kết quả Hyung Min được đoàn tụ với các cụ, còn nam chính thì vẫn nằm sàn chịu trận. Nhưng vì là nam chính nên anh thì sống, còn tên cặn bã kia đã đi chầu Diêm Vương, sự thật đôi khi khó nói. Vì khẩu súng hạ sát tên Hyung Min là của anh đồng nghiệp, anh sẽ chịu hình phạt trước hội đồng đưa ra. Nhưng anh đồng đội đã kể lại chuyện đó, anh đã bị Hyung Min cắn trộm và lấy súng. Tuy vậy anh cho rằng có một kẻ đáng nghi, một người không liên quan đến vụ án nhưng lại xuất hiện ở cửa hàng, đó chính là đội trưởng Nhanh Trắng. Đối mặt với những câu hỏi đó, Nhanh Trắng vẫn đưa ra đủ lý do để biện hộ. Sau đó hắn đã bị giáng chức. Dù đã gián tiếp dùng súng bắn Kang Hyung Min, nhưng nam chính không bị kết tội. Hội đồng công nhận đó là hành vi tự vệ chính đáng. Đất nước chưa được yên bình bao lâu thì chỉ vài ngày sau, một cặp vợ chồng đang vui vẻ cùng nhau thì đột nhiên một thanh niên nhìn rất chán đời xuất hiện. Hắn vừa cà khịa vừa khạc một bãi đờm thối tha vào kính xe. Thấy thế anh chồng đã đứng ra giáo huấn, ai ngờ lại có thêm hai thằng lưu manh nữa xuất hiện. Cứ vậy chúng hung ác bạo hành anh chồng, người vợ thì chúng khống chế đưa đi.
Thế mà chỉ 2 giây sau tên đó đã loạng choạng quay lại. Một người đàn ông mặc đồ đen bước ra rồi dạy dỗ từng thằng lưu manh. Một thanh niên ho biết vậy liền đánh bài chuồng. Dù anh ấy đã cứu được người vợ, nhưng người chồng bị chấn thương khá nặng. Thanh niên tóc xoăn chạy chưa được bao xa thì đã bị anh áo đen quật cho phun máu. Sáng hôm sau nơi này đã trở thành hiện trường, một tên lưu manh đã đi Tây Trúc thỉnh kinh, một tên thì đã bỏ trốn không dấu vết, tên tóc xoăn thì đã bị người hùng bắt cóc. Được biết 3 tên này có rất nhiều tiền, cụ thể là tiền án tiền sự, từ sát hại người cho đến hành vi hấp diêm các cô gái trẻ. Có 2 tên vừa mới đi bóc lịch, về chưa được bao lâu thì lại tiếp tục nhởn nhơ phạm tội. Rõ ràng nếu tên kia không hiểu thì cũng xứng đáng phải đem ra tử hình đại pháp. Dư luận thì đã tung hô người đàn ông áo đen, họ gọi anh ta là anh hùng Vịnh Bắc Bộ, nhưng phía cảnh sát thì lại không nghĩ vậy, đã phạm tội thì tổng thống cũng phải xích. Phía bên này tên tóc xoăn đã bị bắt cóc tới một khu nhà hoang. Lúc này người hùng đã livestream phủ sóng trước mặt những con người đang theo dõi. Tên tóc xoăn đã khai ra những tội ác của mình, từ hành vi hấp diêm nữ sinh cấp 2 cho đến quay video bán lên các web đen để kiếm tiền. Rõ ràng tên tóc xoăn này là một kẻ bệnh hoạn sinh hoang tưởng. Sau đó người hùng đã để mọi người lựa chọn, một là tha thứ, hai là cho tên này nhận án tử. Sau một hồi lựa chọn thì số người tha thứ đã chọn nhiều hơn. Chưa dừng lại luôn ở đó, người hùng muốn nam chính phải phụ trách vụ án này. Nếu như anh ấy phụ trách thì tên tóc xoăn này sẽ được hoãn xử tử trong vòng 24 giờ. Nam chính còn đang chấn thương nghe vậy đã cảm thấy không yên lòng. Đương nhiên Tê Súc sẽ nhận vụ án này để tiến hành công tác điều tra. Tê Súc đã tới lấy lời khai của người vợ mà hôm trước đã bị bọn lưu manh tấn công. Họ muốn biết hình dáng của tên người khùng đó như thế nào. Tuy vậy người vợ vô cùng bức xúc bởi những hành vi bạo lực chúng gây ra cho chồng cô mà đã khiến anh ấy rơi vào trạng thái hôn mê. Nên dù cô có biết mặt người hùng, cô cũng sẽ không nói ra. Nếu đây là hành vi phạm tội thì các anh xích tôi đi. Nhưng lúc này thông qua đoạn livestream vừa rồi, người hùng đã nói nếu những nạn nhân đã bị hại còn chưa tha thứ cho hắn thì nhất định không được tha thứ cho chúng. Từ đây nam chính đã suy nghĩ ngược lại, nếu nạn nhân chịu tha thứ thì rất có thể anh hùng sẽ tha mạng cho tên tóc xoăn. Dù biết điều này rất khó làm, nhưng nam chính một lần nữa đến gặp người vợ. Anh muốn cô nói với người hùng tha mạng cho tên tóc xoăn. Sở dĩ chả phải anh muốn cứu tên cặn bã đó, người anh muốn cứu chính là người hùng bóng đêm. Ắt hẳn anh ta phải có lý do gì đó khó nói, nên mới tự tay thay trời hành đạo như vậy. Nếu như thuyết phục được người hùng thì chắc chắn anh ta sẽ có chứng cứ để xích tên tóc xoăn trong tù mọt gông. Dù vậy người vợ cần cân nhắc về chuyện này. Sau nhiều ngày truy vết tội phạm, phía cảnh sát đã bắt được tên lưu manh tẩu thoát. Để phán đoán nghiên cứu hay chọc chớp tên tóc xoăn, phía cảnh sát đã cho mở một cuộc họp báo và mời nạn nhân là người vợ lên phát biểu. Cô muốn nhắn gửi đôi lời tới người hùng. Anh ta và tên tóc xoăn cũng đang theo dõi đoạn livestream này. Cứ ngỡ cô ấy sẽ tha thứ như lời nam chính khuyên nhủ, ngờ đâu người vợ lại muốn tử hình tên tóc xoăn, vì hiện tại người chồng đã không thể qua khỏi. Nghe vậy nam chính không khỏi sửng sốt, số bình chọn đưa án tử cho tên tóc xoăn cũng nâng lên 75%. Không nhiều lời, anh hùng bóng đêm bắt đầu vào việc và để cho tên tóc xoăn dễ đành đạch trên không trung. Lần theo manh mối điều tra được, phía cảnh sát cũng đã kéo tới hiện trường. Thấy thế anh hùng co giò bỏ chạy, cậu em Jong Eun thì đỡ tên tóc xoăn lại, mà anh em phóng viên cũng đã kéo tới đây. Họ không hiểu tại sao cảnh sát lại đi cứu một tên cặn bã của xã hội như vậy. Nhưng đối với cảnh sát thì tính mạng con người vẫn là trên hết, dù có là ai thì vẫn là người. Nam chính thì vẫn không ngừng truy đuổi anh hùng bóng đêm. Một anh cảnh sát chặn đầu không may bị người hùng quẳng vô tảng đá lịm tại chỗ. Cuộc truy đuổi tiếp tục được diễn ra cho tới khi anh hùng bắt cua ao trình dễ dàng nhảy sang tòa đối diện. Nhưng lúc này vì biết nam chính tò mò, người hùng đã chia sẻ lý do tạo nên vở kịch này. Đơn giản là tên tóc xoăn được cảnh sát thả tù quá sớm nên thằng đó mới tiếp tục ra ngoài gây tội như trước. Đáng nhẽ phải cho tên tóc xoăn ăn cơm nhà nước cả đời mới đúng. Nghe đến đây nam chính chỉ biết im lặng. Cứ vậy anh hùng bóng đêm lặng lẽ rời đi. Còn nam chính muốn đuổi theo nhưng cậu em đã ngăn lại. Sở dĩ vết thương của vụ trước anh còn chưa lành, làm như vậy e rằng anh sẽ gặp nguy hiểm. Anh cảnh sát kia thì đã được đưa vào bệnh viện rồi. Dù đã được phẫu thuật nhưng anh ấy đang rơi vào tình trạng nguy kịch. Riêng tên tóc xoăn thì vẫn còn nhe răng sống. Ngay sau đó nhờ vào bộ não hơn người, nam chính nhận ra tên tóc xoăn không phải là mục tiêu. Mục tiêu của người hùng là người khác. Thông qua dòng chữ trang web người hùng livestream, nam chính nhận ra đó là ngày ra tù của một tên tội phạm nào đó. Lướt qua danh sách mãn tù vào ngày 25 tháng 1, họ đã tìm ra một thằng tội phạm là Beck Dê. Hóa ra đội Beck Dê đã hãm hiếp và sát hại vợ của người hùng, vậy mà tin đó chỉ phải bóc lịch 8 năm. Trước đó Beck Dê đã thỏa thuận với nạn nhân và đã được giảm án. Để nói đúng hơn thì Beck Dê đã đe dọa nạn nhân, buộc người vợ phải thỏa thuận để mãn hạn tù. Nhưng khi vừa ra ngoài thì hắn đã tìm sát hại người vợ. Vì thời gian đó người hùng phải đi công tác trên tỉnh nên đã không thể làm gì Beck Dê. Từ đây chúng ta cũng hiểu ra, vì quá phẫn nộ với vụ án của vợ mình nên người hùng đã ra tay phán xử những kẻ giống như Beck Dê. Nhưng lúc này anh cảnh sát bị người hùng quẳng vô tảng đá, đáng buồn đã không thể qua khỏi. Dù biết người hùng đã chịu nhiều sầm uất, nhưng về công lý nên vẫn phải truy tìm anh ta đến cùng. Nam chính đã nghĩ ra một kế hoạch, bọn họ sẽ dụ người hùng xuất hiện, nhưng để làm được điều đó thì họ cần phải thả tên tội phạm Beck Dê ra. Người hùng cũng đã biết chuyện anh cảnh sát qua đời. Dù vậy anh ấy vô cùng ân hận khi đã hại mất một con người vô tội. Ngay sau đó người hùng đã livestream tâm sự mỏng. Anh đã kể nghịch cảnh của mình cho công chúng biết. Lời cuối cùng anh muốn mọi người quyết định xem anh có thể xiên tên Beck Dê hay không. Để làm mồi cho người hùng cắn câu, phía cảnh sát đã cho thả tội phạm Beck Dê ra. Sau khi nghe câu chuyện của người hùng thì dư luận không khỏi phản đối chuyện này.
Họ biểu tình và muốn đòi lại công bằng cho phía người hùng. Lúc này Bách Dê đã được Nam Chính và cậu em hộ tống đưa đi. Không ngoài suy đoán người hùng bóng đêm đã lộ diện, cơ mà Nam Chính đã giả dạng thành Bách Dê. Còn Bách Dê thì sợ thụt cò bỏ chạy, nhưng rất nhanh hắn đã bị bắt tại trận. Cứ vậy anh lui xình xịch hắn lên sân thượng, thậm chí còn dọa quẳng hắn xuống phía dưới. Nhưng Nam Chính đã tới ngăn lại, còn cho hắn biết kết quả bình chọn. Hầu hết mọi người đều chọn cứu Bách Dê, tuy nhiên lòng hận thù đã dâng cao ngút ngàn. Người hùng trực tiếp dùng hết sức bình sinh vào tên khốn đã hại vợ anh. Dù đã trả thù cho người vợ nhưng tiếc là cô ấy chẳng thể quay về bên anh, nên người hùng quyết định từ giã cõi đời. Ai ngờ Nam Chính đã kéo anh ta trở lại, rồi trực tiếp trao cho người hùng cái lắc bạc hình số 8 vào tay anh. Lúc này sau khi trải qua mọi chuyện kinh hoàng và được tên Giang Hyung Min thông não, sau đó cô nhà báo đã nhớ lại tất cả chuyện trong quá khứ. Cô rất phân vân không biết nên tha thứ cho Nam Chính hay không. Nhưng lúc này Sanjae muốn Nam Chính hãy tìm ra hung thủ sát hại bố mẹ nuôi của cô. Sanjae biết trước đây anh nghi ngờ cô là hung thủ, nhưng cảm thấy có lỗi với cô chuyện trong quá khứ, nên Tae Suk đã quyết định dừng điều tra. Vì thế Sanjae muốn Tae Suk phải điều tra lại vụ đó. Bất ngờ hơn khi anh trở về nhà thì nhận được một hộp quà của ai đó. Bên trong có một chiếc búa dính máu, được biết đó là hung khí gây án trong vụ bố mẹ nuôi của nữ chính. Biết vậy anh khuyên cô hãy ra đầu thú trước khi mọi chuyện tồi tệ hơn. Nhưng cô muốn anh phải điều tra đến cùng để xem có thực sự tôi là hung thủ thật hay không. Ở phía cạnh khác, Nanh Trắng đã có cuộc gặp mặt với ngài nghị sĩ. Ông ta là người tạo nên Sở Cảnh sát Trung ương vì biết Nanh Trắng đang bị đình chỉ công tác. Ngài nghị sĩ hứa sẽ nói với giám đốc Sở Cảnh sát giúp đội trưởng Nanh Trắng phục chức. Nhưng có qua thì cũng phải có lại, ông đã giao cho Nanh Trắng một nhiệm vụ. Vì viện trưởng là đối tác làm ăn của nghị sĩ mà dạo gần đây đang có một bà mẹ ngày nào cũng đứng ở Sở Cảnh sát biểu tình. Vì nếu bà mẹ cứ đứng đó biểu tình như vậy sẽ làm ảnh hưởng đến hình tượng của viện trưởng. Ngay cả ông viện trưởng cũng đưa tiền để Nanh Trắng mau chóng tìm cách giải quyết. Thế là Nanh Trắng liền hẹn gặp bà mẹ đó. Anh ta định dùng luật pháp để ngăn chặn hành động đó lại, nhưng người mẹ này đâu phải dạng vừa. Bà đã sớm học thuộc luật pháp trước rồi, nếu bị cấm thì bà đã không ra biểu tình. Nhưng bà hứa sẽ dừng biểu tình lại trừ khi họ cho bà gặp cảnh sát Tae Suk. Ở phía cạnh khác, trong đêm tối, một cô gái đang trên đường trở về thì bất chợt nhận ra có kẻ đi theo dõi. Cảm thấy có chuyện chẳng lành, cô vội vã bỏ chạy và lập tức khóa cửa nhà. Trong lúc cô gái đang ngủ thì đột nhiên một kẻ lạ mặt âm thầm chui từ gầm giường ra. Hắn lấy đi một chiếc áo rồi lập tức vồ lấy cô. Hôm sau nơi này đã trở thành hiện trường vụ án, nạn nhân là một cô gái sống một mình. Thông qua các tình tiết ở hiện trường, họ nhận ra vụ này không khác gì vụ sát hại người hàng loạt nhân viên ngân hàng năm 1988, mà nạn nhân vụ này cũng chính là nhân viên ngân hàng. Nhưng điều khác biệt với vụ án năm đó là tình tiết nạn nhân bị bịt băng dính, mà vụ năm đó có 3 nhân viên ngân hàng bị hại, một người nữa thì suýt mất, nhưng lúc đó đồng nghiệp của cô ấy xuất hiện nên hung thủ đã hoảng hốt bỏ chạy. Bất ngờ người đó lại chính là cô gái bị hại trong vụ án lần này. Dường như hai vụ này đều cùng một hung thủ. Dựa theo lời khai của nhân chứng vụ án 1988 thì có 5 người bị đưa vào danh sách nghi phạm, nhưng họ lại chả phát hiện ra điều gì. Mà người phụ trách vụ án năm đó là một vị cảnh sát đã nghỉ việc được 18 năm trước. Bất ngờ còn có thêm Nanh Trắng, thế là Nam Chính liền tìm đến anh ta. Nhưng Nanh Trắng cho biết vị cảnh sát nghỉ việc 18 năm, hiện tại đồng chí đó đang công tác trên thiên đàng rồi. Vì thế mà Tae Suk chả thu thập thêm được điều gì để tiến hành công tác điều tra. Trước hết thử tìm đến 5 nghi phạm của vụ án năm 1988, không những không thu thập được gì, thậm chí là còn bị ăn chửi thậm tệ. Dù vậy hầu hết họ đều có chứng cứ ngoại phạm. Vào buổi tối hôm qua chỉ còn lại duy một nghi phạm tên là Lee Chang-hae. Đó là người bị nghi ngờ cao nhất mà vị cảnh sát 18 năm trước điều tra. Thế là cả nhóm liền đến gặp Lee Chang-hae. Khi bị hỏi ông đã làm gì tối qua, Lee Chang-hae nói đủ thứ, liên thuyên hết làm việc này đến việc khác ở nhà. Cơ mà khi bị hỏi về vụ án năm 1988 thì Lee Chang-hae tỏ ra vô cùng thích thú. Thậm chí ông già này còn thừa nhận đã sát hại 3 nạn nhân vụ đó. Ban đầu mọi người nghĩ Lee Chang-hae bốc phét, cho tới khi ông già lôi ra 3 chiếc áo học sinh có tên 3 nạn nhân bị hại. Cả nhóm thấy trường hợp này thì liền đứng hình mất 5 giây. Thế là Lee Chang-hae đã được gọi lên đồn đối chất. Dù vậy ông ta tỏ ra vô cùng thỏa mãn về vụ đó, nhưng họ lại không có chứng cứ để xích ông ta. Sau đó họ hỏi ông ta về vụ án mới vừa xảy ra cách đây vài ngày. Ông khẳng định vụ này không phải tao ra tay, vì hiện tại cái chân của ông đang trong trạng thái cà thọt, nên đồng nghiệp đều không tin ông là hung thủ vụ này. Kiểm chứng lời nói của ông ta, họ đã đi hỏi người dân xung quanh, muốn biết vào tối hôm xảy ra vụ án, Lee Chang-hae đã làm gì và ở đâu. Khi hỏi ra vào chiếc cam kiểm chứng thì được biết ông ta đã ở buổi trò chuyện trên quận. Lúc này Lee Chang-hae còn tự mãn nói vì vào thời điểm vụ năm 1988 đó con bé ấy đang ở cùng bạn, cho nên ông ta mới không thể khử. Nó đồng nghĩa với việc còn một nhân chứng khác. Hai anh đồng nghiệp tới cứu giúp nạn nhân. Để tiến triển công tác điều tra, họ đã mời anh đồng nghiệp lên đồn chất vấn. Được biết anh ấy là người đã phát hiện và đã cứu cô gái xấu số ấy khỏi bàn tay hung thủ vào năm 1988. Lúc này Nam Chính muốn biết ở hiện trường hôm đó, ngoài anh ra còn có một nhân chứng khác sao? Nhưng anh ta lại khẳng định lúc bản thân tới đó thì chỉ thấy cô đồng nghiệp và tên hung thủ. Tuy vậy cũng chẳng có thêm manh mối gì từ anh ta. Vì vậy bây giờ họ cần làm lung lay ông già để xem đâu là nói dối và đâu là nói thật. Vì đội trưởng Nanh Trắng rất tâm huyết với vụ đó, thế nên Tae Suk muốn anh ta đối chất với Lee Chang-hae. Đội trưởng sẽ đồng ý nhưng với một điều kiện: Nam Chính phải đến gặp bà mẹ thường xuyên biểu tình ở bệnh viện. Vì hôm trước bà đã yêu cầu gặp Nam Chính, nếu không bà vẫn sẽ tiếp tục biểu tình.
không còn lựa chọn. Nam chính đã gặp bà mẹ đó thì được biết con trai đã gặp tai nạn y tế ở bệnh viện, nên bà mới điên cuồng đứng biểu tình như vậy. Bà mẹ muốn được làm sáng tỏ sự mất mát của con trai, nhưng một mình bà thì không thể làm được, nên bà muốn nam chính giúp một tay. Nghe vậy anh hứa sẽ giúp bà sau khi phá giải vụ án anh đang theo. Lúc này Nanh Trắng đã vào đối chất với ông già. Nanh Trắng cho rằng ông già bốc phét ít thôi, vì rõ ràng ở hiện trường vụ án năm 1988 chỉ có cô gái và anh đồng nghiệp kia. Ông ta cứ nói thế đấy, không những không lung lay được ông ta, Nanh Trắng còn bị ông ta cà khịa ngược lại. Thông qua camera ở buổi trò chuyện trên quận, họ nhận ra buổi tối cô gái bị hại thì ông ta đang ở buổi trò chuyện đó. Từ đó có thể thấy ông ta hoàn toàn có chứng cứ ngoại phạm. Vậy thì ắt hẳn hung thủ là kẻ khác, nhưng Yi Chang-hae lại nói biết hung thủ là ai và cho rằng vẫn còn một nhân chứng nữa. Ngay sau đó San Jae đã tới nhà gặp Yi Chang-hae. Cô thắc mắc ông đã lặn mất tăm trong 20 năm, vậy sao bây giờ lại trở lại sát hại cô gái xấu số đó? Nhưng Yi Chang-hae một lần nữa khẳng định hung thủ lần này không phải là ông, mà nam chính cũng đã tìm đến đây. Anh đem theo tấm ảnh hiện trường vụ án. Yi Chang-hae ngỏ ý muốn xem, khi xem rồi ông sẽ biết được hung thủ thực sự là ai. Thế nhưng khi ông già được xem, Yi Chang-hae lại chơi bài tiến bịp. Vì thực chất ông ta cũng chẳng biết hung thủ là ai, nhưng vì hung thủ tạo hiện trường giống hệt vụ năm 1988, từ đó anh nghi ngờ hung thủ đã xem bức ảnh hiện trường năm đó, rồi sao chép làm y hệt vụ năm 1988. Những bức ảnh đó chỉ duy nhất cảnh sát là được kiểm soát nên nam chính nghi ngờ. Cảnh sát nhanh chóng phụ trách vụ án năm đó, ắt hẳn đã cho ai xem bức ảnh hiện trường. Nam chính nhanh chóng nhận ra ngay, đó là anh đồng nghiệp hay chính là nhân chứng năm 1988. Mà phía bên này để tìm hiểu về nhân chứng thứ ba, cô cảnh sát đã tới gặp đồng nghiệp của nạn nhân, thì được biết một người từng khá thân với cô gái xấu số và cô ấy đang công tác tại viện dưỡng lão. Nhân chứng đã tìm thấy, còn hung thủ tình nghi là anh đồng nghiệp kia. Thế là nam chính lập tức đóng xe đến viện dưỡng lão. Quả nhiên bên này lúc cô gái nhân chứng đang đi lang thang thì anh đồng nghiệp đó đã tìm tới tấn công. Rõ ràng anh ta muốn thủ tiêu nhân chứng. Vào giây phút hắn định xử trảm cô thì phía nam chính đã kéo tới nơi. Thấy vậy hắn ta tương kế tự kế chạy là thượng sách. Tuy vậy thì chạy đâu cho khỏi nắng, hung hăng đòi trả miếng thì bị tê xúc đá vô ảnh cước tắt lịm. Cứ vậy lắc bạc hình số 8 được đeo vào tay anh. Họ muốn biết lý do anh ta trừ khử nạn nhân là gì. Chả là do anh đồng nghiệp này thầm thương cô bạn kia, nhưng tiếc chỉ là tình đơn phương mà cô ấy chẳng hề quan tâm anh ta. Hắn ta cứ liên tục bám theo cô ta, đến nỗi cô ta chửi rủa thậm tệ. Và có lẽ vì điều đó đã khiến hắn ta cảm thấy bị cô coi thường. Rõ ràng ở vụ án năm 1988, anh ta đã ra tay cứu giúp cô ta. Ấy vậy mà cô ta lại đi kết hôn với người khác và khinh bỉ coi thường anh. Cơn hận thù đã lên tới đỉnh điểm, vì thế anh ta đã nhẫn tâm sát hại cô mô phỏng giống vụ án năm 1988, nhằm đổ tội cho hung thủ thực sự năm đó. Yi Chang-hae xem TV thấy vậy thì nghĩ thầm thằng em vẫn còn non và xanh lắm. Nhưng đúng lúc này để tìm chứng cứ xích Yi Chang-hae, họ đã giấu bộ đồng phục bị mất từ nhà của cô gái xấu số 20 năm trước vào nhà ông ta. Vậy là chứng cứ đã có trong tay hung thủ. Vụ án năm 1988 sau 20 năm ẩn náu nay chính thức được giải mã. Dù đã xích được tên Yi Chang-hae, nhưng lúc này bởi lời thách thức từ nữ chính, nam chính đã bắt đầu lật lại vụ án bố mẹ nuôi cô ta. Được biết vài ngày trước đã có người gửi tới cho anh một hòm quà. Bên trong đó là một chiếc búa, rõ ràng đó là hung khí gây án. Vì thế họ cần tìm người gửi hòm quà này. Được biết bố của San Jae là giám đốc điều hành nhà máy sản xuất bồn rửa mặt. Để thu thập manh mối điều tra họ đã đến hỏi những nhân viên ngày đó trong xưởng. Thì được biết bố mẹ nuôi vô cùng tham vọng, nhưng khi hỏi về cô con gái Sun Jae thì biết rằng cô ấy là một cô gái lạnh lùng. Rất ít người có thể tiếp xúc được với cô ta, nhưng bất ngờ lại có một người đặc biệt chăm sóc cô ấy. Người đó là chủ nhiệm Seo, ông ta là người dưới trướng vợ chồng giám đốc. Họ đang định kiếm tìm ông ta, ai ngờ chủ nhiệm Seo đột nhiên mò đến. Cơ mà ông ta lại đến để đầu thú, cho rằng bản thân đã sát hại mất vợ chồng giám đốc. Thấy thế Tê Súc vô cùng ngỡ ngàng, chủ nhiệm Seo cũng tự nhận ông chính là người gửi hòm quà đó tới nam chính. Ông khai rằng bản thân đã định ra đầu thú từ trước, nhưng bản thân lại không đủ dũng khí, nên ông mới gửi cho anh hòm quà đó, với mong muốn nam chính sẽ điều tra ra được rồi tới xích ông ta. Nhưng phía cảnh sát vô cùng khó hiểu, vì họ đã xem camera ở cửa hàng vật liệu, và người mua chiếc búa đó lại chính là nữ chính. Lúc này chủ nhiệm cũng chia sẻ lý do xuống tay với vợ chồng giám đốc. Thì được biết 3 năm trước công ty bồn rửa mặt kinh doanh thất bại, nên vợ chồng giám đốc đã đăng ký phá sản, vơ vét hết của cải và để chủ nhiệm Seo lên làm giám đốc dưới quyền. Ai ngờ một thời gian sau chủ nhiệm Seo lâm bệnh, thời gian sống của ông cũng chả còn thọ được lâu. Ông muốn xin giám đốc nghỉ việc, ngờ đâu họ lại từ chối thẳng thừng. Thậm chí họ còn bắt ông phải nôn tiền ra trước khi chủ nhiệm Seo về với miền cực lạc. Quá nóng giận nên ông đã sát hại vợ chồng họ. Chuyển cảnh chúng ta cùng quay lại với người mẹ biểu tình. Được biết con trai đã qua đời ở bệnh viện, nhưng viện trưởng lại cho đó là do bệnh tim. Tuy nhiên người mẹ lại không nghĩ như vậy nên bà muốn được khám nghiệm tử thi. Đương nhiên là viện trưởng từ chối ngay, rõ ràng ông ta đang che giấu điều gì đó. Lần này bà đã quyết định đến gặp riêng viện trưởng. Ai ngờ chỉ một hồi sau người mẹ đã hoảng hốt chạy ra cầu cứu. Thì ra viện trưởng đã đang xuất khỏi trái đất. Rất nhanh vụ này được giao lại cho nam chính. Còn đồng nghiệp vẫn tiếp tục điều tra vụ án San Jae, vì vụ án bố mẹ nữ chính còn rất nhiều điều đáng nghi. Làm sao có chuyện hung thủ lại dễ dàng ra đầu thú như vậy? Nên đồng nghiệp đã tới tịch thu đồ đạc nhà chủ nhiệm Seo và hỏi những người dân xung quanh xem có phải chủ nhiệm Seo đã tới ám sát vợ chồng giám đốc không.
Hầu hết mọi người đều không có mặt thời điểm đó, qua lời khai của ông ta thì chủ nhiệm cell đã đột nhập từ cửa sau. Đồng nghiệp tới cửa sau kiểm tra thì phát hiện có vài chai nước ở đây, nên rất có thể người giao nước hôm đó có thể chứng kiến mọi sự việc từ cửa sau. Nhưng khi hỏi ra thì thời gian giao nước lại không khớp với thời gian vợ chồng giám đốc bị hại. Phía nam chính thì thu thập manh mối về vụ án viện trưởng. Kẻ tình nghi lớn nhất là bà mẹ, vì hôm qua bà đã tới gặp viện trưởng trong phòng kín 15 phút. Nhưng nếu bà ấy là hung thủ thì ắt hẳn phải có nguyên do gì đó, nên nam chính đã tới hỏi bà mẹ. Bà mẹ sẽ nói ra cái chết của ông ta, trừ khi cái chết con trai bà được làm sáng tỏ. Vì không có chứng cứ buộc tội nên người mẹ đã được thả về. Nghe những lời nói xót xa từ người mẹ, nam chính quyết định điều tra về cái chết con trai bà. Được biết cậu ấy là học sinh lớp 12, vào khoảng thời gian trước cậu bé đang chơi bóng rổ cùng 3 người bạn thì đột nhiên cậu ấy ngất đi. Cậu đã được đưa tới bệnh viện Han Quy, ai ngờ cậu lại không qua khỏi theo lời viện trưởng. Người mẹ không nghĩ như vậy, bà cho rằng đây là tai nạn y tế nên mới điên cuồng đứng biểu tình tại bệnh viện này. Để tiến hành công tác điều tra, họ đã nghe lại nội dung bọn trẻ báo với chính 11. Nhưng thật kỳ lạ, rõ là gọi báo vậy mà trong đó chúng liên tục kêu tắt máy. Rõ ràng có điều gì đó mờ ám, họ quyết định sẽ tìm gặp bọn trẻ. Nhưng tên Nanh Trắng đã cho biết nếu không có sự cho phép của phụ huynh thì bọn họ không thể gặp trẻ vị thành niên. Thực chất vì biết Tê Súc đang điều tra vào vụ này nên tên này muốn ngăn lại. Sở dĩ hắn đã hút tiền hối lộ của viện trưởng, được nghị viên khôi phục chức vụ nhằm ngăn bà mẹ biểu tình lại. Không những không ngăn được mà viện trưởng thì lại đoàn tụ với các cụ, nên bây giờ đổ bể thì e rằng nghị viên sẽ không để yên. Lúc này nam chính đã đến xin sự đồng ý của phụ huynh nhằm mục đích gặp bọn trẻ. Nhưng thật kỳ lạ là ai nấy đều ra sức ngăn chặn họ, cho rằng học sinh kia mất là do bệnh tim. Thông qua hồ sơ sức khỏe thì được biết cậu bé ấy là một cậu bé khỏe mạnh, làm sao có chuyện bệnh tim được. Nên điều này càng khiến Tê Súc trở nên nghi ngờ. Bên này Nanh Trắng không hề kém cạnh, vì muốn tìm hiểu về cái mất của cậu bé, anh đã tìm đến 3 thằng cu đã gọi cho 911 và mời các ông cháu một bàn ăn thịnh soạn. Qua cuộc tâm sự mỏng, Nanh Trắng nhận ra cậu bé kia chắc chắn là thú vui cho 3 ông con này. Trong bọn chúng toàn là con ông cháu cha, nào là con của nghị viên, thằng thì con của vị trưởng, nên tên Nanh Trắng ắt hẳn sẽ phải giúp chúng rồi. Vì không thể gặp các ông cháu kia, nam chính đành phải tới gặp giáo viên phòng y tế. Theo như điều tra được thì cậu bé xấu số ấy thường tới đây. Ban đầu cô giáo viên còn định bao che, nhưng sau khi bị Tê Súc vạch trần lời nói dối, thì lúc này cô giáo viên đã chia sẻ cậu bé kia chính là bao cát di động cho 3 ông cháu kia. Rõ ràng 3 cu cháu này cậy nhà mặt phố bố làm to nên chúng cứ coi trời là vung mà không biết hậu quả của những người lãnh chịu. Khả năng 99% cái mất của cậu bé là do bạo lực. Khi biết chuyện như vậy thì viện trưởng đã chơi bài tiến hành cấp cứu hồi sức tim, nhằm mục đích che đậy dấu vết của việc bạo hành. Lúc này nam chính đã tìm đến một anh bác sĩ, được biết đồng chí đã nhận hối lộ từ viện trưởng để bao che mọi tội ác xấu xa của ông ta. Sau khi bị đe dọa cho hút cháo trong tù thì đồng chí này đã phải khai ngay. Khi cậu bé bị đánh đập từ bọn côn đồ thì cậu đã từ giã cõi đời ngay khi ở trên xe cấp cứu. Nhưng để bao che chuyện này, lão trưởng đã yêu cầu tiến hành cấp cứu hồi sức tim. Đồng chí kia chỉ tiến hành trong 30 phút, lo sợ vẫn lộ dấu vết bạo hành nên viện trưởng thật lực hô hấp thêm. Hơn nữa chuyện ngất trong lúc chơi bóng rổ đều là giả, vì thực chất ngày hôm đó phòng thể dục đang được sửa chữa. Rõ ràng các phụ huynh quyền cao chức trọng đang muốn bao che vụ án để cứu các con em. Ngay sau đó thông qua điện thoại người mẹ giao lại họ đã được nghe một cuộn ghi âm vào lúc 3 ông cháu đánh đập nạn nhân cùng với những câu nguyền rủa ác ý. Đúng là một bọn ác ma không còn chút tình người. Nhưng chỉ riêng cuộn ghi âm này thôi thì chưa thể kết tội các phụ huynh quyền cao chức trọng, nên Nanh Trắng cũng biết sự thật. Hắn lo sợ nếu như con trai nghị viên gặp bất trắc, e rằng ông ta sẽ tiết lộ chuyện anh ta nhận hối lộ từ viện trưởng. Không chỉ riêng ông ta mà ngay cả sở trưởng sở cảnh sát trông thì rất tử tế, nhưng cũng cùng ăn tiền hối lộ với Nanh Trắng. Để ngăn chặn chuyện không hay xảy ra, bọn họ sẽ phải tìm cách bịt miệng nam chính lại. Ngoài câu chuyện vụ án của cậu bé này thì sau khi tới nhà chủ nhiệm cell tịch thu đồ đạc, anh hacker đã phân tích máy phát wifi nhà ông ta, phát hiện vào khung vợ chồng giám đốc bị hại. Thì lúc đó chủ nhiệm cell đang ngồi ở nhà nên chắc chắn ông ta không phải hung thủ. Điều đó càng khiến anh nghi ngờ nữ chính hơn. Trong lúc cô ấy tìm đến anh, cô giao lại cho anh đoạn ghi âm cùng nói chuyện. Lúc Nanh Trắng mở còng cho Hyung Min, cái này đều là do cô ăn trộm từ túi đồ của hắn trong lúc Hyung Min bắt cóc cô. Có cái này đội trưởng Nanh Trắng sẽ phải gia nhập Juventus, điều mà nam chính hằng mong muốn. Nhưng có qua cũng phải có lại. Cô muốn anh đưa mình tới song sắt gặp chủ nhiệm cell. Lúc này chủ nhiệm cell đã quỳ xuống xin lỗi Sanjay và tự thú ông mới chính là hung thủ. Mọi sai lầm ông gây ra, ông sẽ tự trả giá trong Juventus. Cùng lúc đó sau nhiều ngày truy tìm, anh đồng nghiệp đã gặp được người giao nước và muốn biết vào ngày vợ chồng giám đốc bị sát hại, lúc đó anh có thấy người đàn ông này xuất hiện ở cửa sau nhà không? Anh giao nước không nhìn thấy ông ta mà anh chỉ nhìn thấy một cô gái. Vậy là không còn gì để chối cãi nữa rồi, 100% Sanjay là hung thủ. Nhưng lúc này nam chính nóng máu muốn biết tại sao chủ nhiệm cell lại khai man và phải chịu tội cho Sanjay như vậy. Tuy nhiên không có gì là ngẫu nhiên cả. Đến đây chủ nhiệm cell đã chia sẻ cho anh biết về mảnh ghép còn thiếu về quá khứ của Sanjay. Hóa ra sau khi Jang Hyung Min hại mẹ cô Yeo Gun, hay cũng chính là Sanjay, bỏ chạy được ra ngoài thì bị xe tông trúng, mà người tông trúng cô lại là vợ chồng giám đốc. Vì không muốn phải ăn cơm nhà nước, họ đã bắt chủ nhiệm cell đi tiêu hủy cái xác và họ sẽ donate cho ông thật nhiều tiền. Ban đầu chủ nhiệm cell từ chối ngay, nhưng khi họ lấy tiền viện phí của người vợ để gây áp lực thì chủ nhiệm đã không còn lựa chọn. Do lương tâm không cho phép nên ông ấy đã để cô ngoài cửa một nhà vị bác sĩ.
Vì bị chấn thương khá nặng ở mặt nên cô đã được họ phẫu thuật cứu giúp. Thế là ông vừa có tiền vừa cứu được Sanjay. Nhưng rồi ông giám đốc đã nhận ra nên ông đã tới cô nhi viện tìm Sanjay nhận nuôi cô bé, cũng như lo sợ chuyện xấu họ làm bị lộ. Cứ ngỡ họ sẽ ăn năn hối cải mà chăm sóc Sanjay đến nơi đến chốn. Ai ngờ họ lại lo Sanjay lấy lại được ký ức nên đã cấm Sanjay tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Nếu không nghe lời xác định ăn cái tát, thậm chí còn xích cô ấy xuống nhà kho. Nhưng cô lúc ấy chỉ muốn lấy lòng bố mẹ. Ai ngờ cô càng cố gắng thì họ lại càng ngược đãi cô thậm tệ, nhưng rồi họ đã cho cô đi du học, cũng như tống cổ cô ra khỏi ngôi nhà. Còn chủ nhiệm tới bệnh viện biết bản thân sắp phải lâm trận sang thế giới bên kia. Vì thế ông ngỏ ý xin nghỉ việc vì quá ân hận chuyện ngày trước. Ông đã hẹn gặp Sanjay và kể lại mọi chuyện cho cô ấy biết. Đây cũng là nguyên nhân dẫn đến cái mất của vợ chồng giám đốc. Để chuộc lỗi với Sanjay nên chủ nhiệm Seo đã làm theo những gì mà cô yêu cầu. Nghe câu chuyện nghiệt ngã như vậy, Tae Suk không khỏi thương cảm. Trong hoàn cảnh Sanjay giờ đây, anh đã hiểu những gì mà cô phải chịu đựng. Anh cảm thấy ân hận phần nào vì chính từ lỗi lầm của anh mà cô đã phải chịu rất nhiều tổn thương. Đội trưởng nhanh chóng vì để bịt miệng nam chính chuyển vụ án học sinh, hắn đã alo ngay đến cho trưởng phòng giám sát và tố cáo anh ấy chuyện sử dụng chứng cứ không xác thực. Thậm chí trưởng phòng còn đến gặp cậu em bắt Jong Eun phải đeo micro nghe lén trong lúc tiến hành công tác điều tra. Tình hình đã trở nên khó nhằn nhưng nam chính đã sớm nhận ra để chơi lại bọn chúng một phen. Anh gọi điện về cho đồng đội và bốc phét đã gặp được ba ông cháu bắt nạt kia. Thậm chí chúng còn tự thú tội với anh thông qua micro nghe lén. Nhanh chóng không khỏi bất ngờ, hắn liền alo ngay cho nghị viên, thế là các phụ huynh đã bắt đầu nghi ngờ lẫn nhau. Rõ ràng hứa cùng nhau che giấu đến cùng vậy mà lại có người bếp xếp với quân triều đình là như nào. Đúng lúc nam chính tìm tới chỗ bọn họ, anh đã lôi ra cuộn ghi âm mà ba ông cháu đã giã cậu học sinh. Thấy thế các phụ huynh càng hoảng hốt hơn, thế là không ngừng đổ tội cho nhau, thậm chí còn bóc mẽ hết chuyện xấu của từng người. Từ hành vi bịt miệng hiệu trưởng cho đến bón tiền vào mồm sở trưởng sở cảnh sát, ngay cả mấy ông cháu cũng ra thú tội. Vậy là chứng cứ buộc tội đã có, vì thế ai nấy cũng đều bị xích đưa đi. Bên trưởng phòng giám sát cũng vui lắm, rõ ràng đập bẫy nam chính. Ai ngờ lại húp được thông tin béo bở từ nghị viên. Vì nhận hối lộ từ nghị viên, sở trưởng cũng được một vé vào nhà đá. Vụ án học sinh được phanh phui lên. Tin tức cái mất mát của cậu bé đã được làm sáng tỏ. Người mẹ biết vậy cũng được an lòng phần nào. Bà đã ra tự thú và nói ra cái chức của viện trưởng. Hóa ra hôm đấy người mẹ tới gặp ông ta rồi lôi ra chứng cứ buộc tội. Không những lão ta không sợ mà còn hung hãn thách thức, thậm chí là còn chửi rủa khinh thường con bà. Lòng hận thù dâng cao ngút ngàn, bà đã không nhẫn nhịn được nữa mà chuyển qua nhẫn tâm với tên viện trưởng xấu xa. Trước khi di chuyển tới ngục giam, bà đã gửi lời cảm ơn tới nam chính khi đã liều mình đối đầu những thế lực cầm quyền mà đã làm sáng tỏ cái chết con bà. Ngay sau đó nam chính đã lôi xình xịch nhanh trắng. Anh đã lôi ra cuộn ghi âm mà hôm đó hắn đã mở cổng cho tên sát nhân máu lạnh Hyung Min. Cảnh sát cấu kết giúp đỡ cho giặc nhân hàng loạt này xứng đáng không xử bắn thì cũng phải chung thân. Dù vậy Tae Suk vô cùng bức xúc, nếu như hắn không mở còng cho thằng khốn đó thì người vợ của anh đã không bị hắn sát hại. Vì bị ăn đấm vào mõm đau quá nên Nhanh Trắng đã phải xin lỗi Tae Suk. Dù xin lỗi thì phía trên cũng đã tới nhấc hắn đi rồi. Còn Nhanh Trắng thì gào thét oan lắm oan, vừa oan đến đâu thì cứ phải bóc hết vài quyển lịch cái đã. Lúc này nam chính đã tới gặp Sanjay. Dù biết cô ấy là hung thủ sát hại bố mẹ nuôi, nhưng bởi lỗi lầm anh gây ra trong quá khứ đối với cô thì điều này làm anh có chút khó xử. Sanjay muốn anh thả đi, cô sẽ tha thứ chuyện của anh trong quá khứ. Nam chính đã sớm nhận ra ngay từ đầu cô đã không hề có ý định tha thứ cho anh, nhưng lúc này Sanjay đã đẩy anh xuống phía dưới. Nam chính may mắn bám lại được thành. Tuy nhiên ngay từ đầu nhận ra thân phận của cô, anh đã biết bản thân sớm không được tha thứ. Vì anh đã gây ra một tội ác tày trời nên anh đã cố gắng đối xử tốt và quan tâm đến cô như mong muốn. Sau này Sanjay nhận ra cô có thể tha thứ cho anh phần nào, nhưng lúc này nam chính nói cô không thể tha thứ cho anh được đâu. Cứ vậy Tae Suk đã quyết định buông tay, ai ngờ cô ấy lại lập tức nhảy theo anh. Chuyển cảnh tới thành viên SNS, bởi những công lao đóng góp cho sở cảnh sát, anh bạn hacker đã được trở thành cảnh sát cừ khôi mảng internet. Còn cậu đàn em và cô đồng nghiệp chính thức hẹn hò. Còn nam chính vẫn chưa hề lên thiên đàng mà đã được thăng quan tiến chức. Cuối phim là hình ảnh biệt đội SNS bước ra ngầu lòi. Deadline vẫn cứ dí họ hàng ngày và nhiệm vụ của họ là dẹp loạn cho đất nước. Mầm móng cái ác đâu đó vẫn còn tồn tại mà không giảm đi. Còn Sun Jae ngồi trong ô tô với cây châm trên tay cùng đôi môi đỏ nhìn ngắm nam chính từ xa xăm. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.